Okay. Đâu thì có thể là tắt một mic một thiết bị cô á. Okay. Look good now. Just 1 minute, Aline. We just debate technical issue. Alan có vô chưa mấy đứa? Thầy Alan có vô chưa? Giờ đem kiểm tra. Giờ thầy Alan vô. Không. Có thầy Alan vô. Dạ thầy Alan vô rồi thầy. Okay. Hello Alan. Hello, Ken. How are you? Hello, Darlene. Hi, Alan. Has there been plenty of rain in Outback, Queensland? There hasn't been, unfortunately. It's very hot. It's 45 degrees Celsius out in the Outback at the moment. Well, there's been plenty of rain in East Gippsland, Yeah. and it's cool, and my tomatoes still haven't ripened. Okay, everything ready now, and I would like to welcome Alan, welcome Darlene and Bray and from OBE Organic, the very famous brand organic beef from Australia. And today's you will present the serious issue about how to produce organic beef, the unit beef taste of Australian to our Vietnamese business, Vietnamese government official, farmers, and different backgrounds, different people from different regions across Vietnam. And thank you so much for your contribution to the project. And I hope you can talk more about yourself and your presentations are ready. Thank you so much. Yeah. Thank you, Kian. And hello, everyone. I see that we have 81 participants, 82 participants online, and I don't think I've ever spoken to a group this big. So I welcome your audience and I welcome your questions at the end of my presentation.
Thì cô Dalen xin chào chúng ta, và cô thấy là chúng ta có hơn 80 bạn dự hôm nay, và sẽ chắc còn nữa thì cô rất vui là sẽ được chia sẻ cái chủ đề hôm nay, cũng như sẽ được nghe các câu hỏi thảo luận của các bạn. And I will take you through a presentation of about 50 slides, and I will speak for about 2 hours, and then I will welcome questions. But the main message that I would like to share with you is that even if you're a small business of 1 person or 2 people or 3 people, you can become an exporter, and we're hoping to show you the way. Thì cô sẽ trình bày trong khoảng 50 slide trong 2 tiếng đồng hồ, và sau đó chúng ta có thời gian thảo luận. Thì cô nói là cái bài trình bày của cô có thể áp dụng cho những cái doanh nghiệp phải có 1 hay 2 nhân viên vẫn có thể áp dụng được. Nói chung doanh nghiệp nhỏ vẫn có thể áp dụng được cái câu chuyện của OBE bò hữu cơ tại Úc. Đây là cái hình ảnh về cái việc nuôi bò hữu cơ tại Úc cho các bạn thấy. So my presentation is about OBE Organic Beef, a company that was founded in the pure heart of Australia about 25 years ago. And this is an image of the Australian desert after rain. Thì hôm nay cô sẽ trình bày về cái việc nuôi bò. Cái công ty OBE Organic hữu cơ đó là nuôi bò hữu cơ ở tại vùng sa mạc nước Úc. Cách đây hình thành có đây 25 năm. Thì cái hình ảnh đó là cái hình ảnh sa mạc giữa nước Úc, mà đồng cỏ như thế thì bò nó sống đó. Over the next 3 hours, I will be talking to you about a range of topics. My first section, which I will speak for 30 minutes, will be who we are, where we've come from. Second section. Yeah, continue, please. Second section will be what's changed over 25 years, what hasn't and why, and our marketing lessons. Trong cái 2 tiếng đồng hồ tới thì chúng tôi sẽ có trình bày một số cái chủ đề, trong đó là 30 phút đầu nói về tôi là ai, chúng tôi là ai, chúng tôi đến từ đâu, cũng như cái phần số 2 sẽ nói về cái sự thay đổi trong 25 năm qua, và những cái gì nó không xảy ra và tại sao, và cũng như các cái bài học về marketing của doanh nghiệp. And my third section will be for a bit longer, and it will be explaining what an agribusiness like OBE Organic does. And you think it's just raising animals and slaughtering animals and selling beef around the world, but it's a lot more than that. Cái phần số 3 thì nó khá dài, nó rất trọng tâm, đó là làm sao để cho chúng ta biết là cái bài học về những cái bài học rút ra được từ OBE là làm business như thế nào, từ việc nuôi rồi tới giết mổ, cũng như là bán hàng thịt bò hữu cơ khắp trên thế giới. And the last section will be a Q&A. Now we are active on social media, and I encourage you to connect with us online while I'm presenting. You can interact with us on various social media channels, including Facebook and Instagram and Twitter. And you'll find us at OBE Organic, or you can use the hashtag OBE Organic to connect with us. Phần cuối là phần câu hỏi và trả lời, thì đồng thời là OBE Organic có các công cụ như social media như Facebook, rồi Instagram, Twitter. Các bạn có thể tag hoặc là tương tác trên các kênh truyền thông của OBE Organic. So perhaps most of you are familiar with where Australia is in the world, but I thought I'd put this map of the world up so you can see that our business was started in the pure heart of Australia. And I'll go back to this slide. So this pale green area is a part of Australia known as the Channel Country, and that's where our business was founded. Thì các bạn thấy bản đồ nước Úc, thì các bạn thấy là hầu như các bạn chắc biết nước Úc nằm ở đâu rồi. Thì cái nghề làm bò cũng như là cái doanh nghiệp của chúng tôi đặt dùng cái trái tim tinh khiết của nước Úc, nó nằm ở gần sa mạc.
So Đó là hình. OBE Organic Beef is sold to customers in Australia and around the world. Thì bò Úc thì sản xuất ở Úc và bán ở thị trường Úc cũng như thị trường khắp thế giới. You may be interested to know that the first market we sold to was Japan. So we did not sell 1 kilo of beef in Australia. Our first kilo of beef ever was sold to Japan. You mean the first beef you sold was Japan? Was export, yes. Cái thị trường xuất khẩu đầu tiên của OBE đó là nước Nhật các bạn. So many businesses that are starting out are told that they must learn to do business in their home country, Vietnam, before they export. But I would like to encourage you that you don't need to sell in Vietnam. You can learn business by exporting first. Thì cô ta khuyên là hầu như các doanh nghiệp thì muốn làm là đầu tiên là làm để bán thị trường trong nước trước rồi mới xuất khẩu. Nhưng riêng cô khuyến cáo chúng ta là nên học cái cách làm business xuất khẩu trước. And we have many different organic certifications. In Australia, we have Australian government certification for export. But what's very important for us is that we have the right certifications for export markets. So just because we can produce organic food in Australia does not mean we are allowed to export. Thì doanh nghiệp OBE Organic có một số cái chứng nhận hữu cơ, nhưng đặc biệt là có cái tiêu chuẩn hữu cơ quốc gia của Úc. Thì ở Úc là nếu mình sản xuất có tiêu chuẩn hữu cơ quốc gia của Úc thì mới được xuất khẩu. Còn lại các tiêu chuẩn mà nếu mà ở trong nước mình có tiêu chuẩn thì chưa chắc được xuất khẩu, nhưng phải có tiêu chuẩn quốc gia thì mới được xuất khẩu. You will see on this slide the USDA Organic Certification, and more than 50% of our product is sold into the US. So it's absolutely essential that we have USDA Organic Certification, which is in addition to the Australian government certification. Thì ngoài cái tiêu chuẩn hữu cơ quốc gia của Úc thì doanh nghiệp cũng có cái tiêu chuẩn hữu cơ của Mỹ, bởi vì hơn 50% sản lượng thịt bò organic đã xuất qua Mỹ. Đó là cái điều quan trọng. In Australia, we're certified by NASA, and I do believe you've had a number of presentations from NASA representatives over the last few months. Ngoài ra thì OBE Organic cũng có chứng nhận cái tiêu chuẩn NASA, thì cô nghĩ rằng, cô tin rằng là chúng ta cũng đã nghe các chuyên gia từ NASA có chia sẻ về các tiêu chuẩn hữu cơ của NASA gần đây. So my message or my lesson in this slide is to not focus too much on the certification you need perhaps at home, but if you're planning to export, it's very important that you go through the process of understanding the importing country requirements, and in our case, we need additional certification for the United States. Thì trong cái slide này, cái thông điệp quan trọng mà cô muốn chuyển đến chúng ta đó là chúng ta đừng có nghĩ là cái tiêu chuẩn gì chúng ta thích rồi chúng ta chứng nhận, mà chúng ta phải coi cái thị trường xuất khẩu của chúng ta là ai, là họ cần cái gì, thì chúng ta hãy chứng nhận cái tiêu chuẩn của thị trường đó. Ví dụ như thị trường Mỹ thì ngoài tiêu chuẩn quốc gia của Úc thì thị trường Mỹ họ quan trọng, họ cần những yếu tố gì nữa thì họ phải chứng nhận tiêu chuẩn USDA. Đó là một ví dụ. And did you know that Australia is about 23 times bigger than Vietnam? So you can imagine if you're exporting your product or you're selling it to somewhere in Vietnam, it may be 100 or 200 kilometers or 400 kilometers that you need to move your product to get it to a port or an airport or a market. Whereas in Australia, our animals come from the pure heart of Australia and are exported from our seaports, and that's a distance of about 1,600 kilometers. Các bạn thấy thì nước Úc nó rộng, nó hơn Việt Nam khoảng 23 lần. Thì cho nên là ví dụ như ở Việt Nam chúng ta chỉ cần có 200-300 cây số là chúng ta có thể vận chuyển hàng hóa đến cái cảng biển được rồi để xuất khẩu. Tuy nhiên ở Úc, ở cái vùng mà nuôi bò hữu cơ ở tại vùng sa mạc như thế này phải mất 1.600 cây số mới vận chuyển được thịt bò qua ra tới cửa khẩu mà để xuất khẩu, cửa biển á, cảng biển.
And here's another map of Australia. And this is very important because it shows the average rainfall in Australia. And as you can see, we are a very dry continent. And in the centre of Australia, if you can see my mouse, there's a small town called Birdsville. Can you see my mouse, Kian? Yes, yes. So this is the town where I grew up, and its population is 100 people. Thì các bạn thấy là đây là cái bản đồ lượng mưa nó rất quan trọng. Ở nước Úc chúng ta thấy đây là cái phân bố lượng mưa, thì ở cái vùng mà cái núi mà cái chỗ nơi cô sinh ra đó có 100 người dân thôi, thì nó cái vùng là rất là khô hạn, ở lượng mưa hầu như là rất là thấp. So I see we've had a few more people join since I started, and I want to welcome you and thank you very much for taking the time tonight to hear me speak. I'm the Managing Director of OBE Organic. Thì cô Darlene nói là rất là welcome các bạn mới đã vào, thì cô là giám đốc quản lý cái công ty mà OBE Organic. Xin chào đón các bạn. So as I said, I was brought up and my family still live in this small town called Birdsville in the pure heart of Australia. This image is very important because if you have a look at the rainfall, the annual rainfall for the place where I grew up and where we source the majority of our livestock is 50 to 100 millimeters of rain per year. Thì các bạn thấy đó là cái nơi cô sống hiện sinh ra mà lớn lên ở cái vùng đó chỉ có lượng mưa trung bình có 50 đến 100 ml trên một năm, mà trong khi ví dụ như ở Việt Nam mình có nơi tới 2.000, hơn 2.000, thì cái lượng mưa rất là thấp. I'm sure you're wondering how on earth you can farm anything with only 50 millimeters of rain. And for some of you, you will get 50 millimeters of rain every day for months, whereas we can expect 50 to 100 mils of rain per year. Thì các bạn thấy là nếu mà chúng ta có thể tưởng tượng rằng với cái lượng mưa có 50 đến 100 ml một năm, thì có thể bằng ở nơi các bạn là một lần mưa thôi cũng đã 50 đến 100 ml rồi, thì làm sao có thể nuôi trồng cái gì được. Now this is an example of what our country looks like where we raise our livestock. This is called the Channel Country, and I want to show you in the background, these are sand dunes. And I'll go back to my first image just so that you can see some perspective. So this is OBE Organic livestock roaming freely in the pure heart of Australia. This grass will flourish on a small amount of rain. If we go back to the start, the first slide. This is the sand dunes that I showed you in the back of that photo. So you can see these are sand dunes in the Simpson Desert in the pure heart of Australia. And this is after a small rain event. Because the land is very flat, the water sits for a long time and produces and grass grows. Thì đây là cái hình cho thấy là cái vùng sa mạc thì có những cái dải gọi là bờ cát, những cái dải cát nó rất là cao dày, thì nó có những cái đoạn đồng bằng phẳng, mà lượng mưa thì nó mưa thì nó trữ là đó trong thời gian, thì nó làm cho cỏ mọc được. Và đó là một cái ví dụ cái khu mà bò chăn thả organic của OBE. The genetics that we use in our livestock are predominantly Hereford genetics, so they're British genetics, and our farmers believe that these animals perform best in this arid environment. Thì đây là cái giống bò từ Anh Quốc, thì giống bò này nó thích ứng rất là tốt nhất ở cái điều kiện môi trường này. So you may be wondering how our animals feed. Now I'm just going to see whether something went wrong. Please try again. Các bạn có thể nhìn thấy cái hình là làm sao cái vật nuôi được chăm sóc, được cho ăn như thế nào. I mentioned that we receive just 50 to 100 mils of rain a year, so you may wonder where our animals drink their water from. And so what's very important to understand is we are blessed with a natural asset in Australia
called the Great Artesian Basin. Thì ngoài ra cái lượng nước mà mưa thì nó rất là ít, tuy nhiên ở đó thì có cái lượng nước ở dưới nước ngầm á, cũng khá là tốt để phục vụ cho việc nuôi. On the screen there is an image and you can see the blue. So this is an underground water aquifer called the Great Artesian Basin, which covers a large part, underlying 23% of the Australian continent. Thì ở đó là cái bản đồ, trên bản đồ màu xanh các bạn thấy là cái aquifer của nước ngầm thì nó chiếm 23% cái lượng nước ngầm của nước Úc, rất là lớn ở ngay tại cái vùng mà bản đồ của cái quê của cô ta ở đó. So our water it comes out of the Great Artesian Basin through bores, and then it is moved around the country through polypipe and into dams and troughs. Thì cái lượng nước mà cô ta sử dụng cho chăn nuôi thì đến từ các cái giếng khoan rất là sâu để lấy nước đó đưa vào các cái hồ để mà phục vụ lại cho việc vật nuôi. And you can see in the right-hand side of this image an example of the water coming through pipes and then being transported in polypipes out into earth dams and also into troughs. Thì các bạn thấy là đó là cái chỗ mà bơm nước đó, lấy nước ngầm lên thì chuyền cái ống đi xuống các cái hồ, mình có cái hồ nhỏ nhỏ bên đây, nó có cái dam nhỏ nhỏ để mà cho, hoặc là những cái giống như cái ao nhỏ nhỏ để cho nước vào đó thì con vật nuôi nó đến uống. And this natural asset called the Great Artesian Basin provides the only source of permanent fresh water throughout much of inland Australia. Thì cái basin, những cái lưu vực như thế này, nước ngầm như thế này, đó là cái nơi để trữ nước cũng như cung cấp lượng nước duy nhất cho những vùng sống ở trong đồng sa mạc của nước Úc. So I mentioned in the beginning that I'm really grateful to be speaking to such a large audience and many of my peers. So I consider anyone that's in the business of farming, organic farming, your government representatives involved in agriculture as one of my peers. And OBE Organic, Kian said, you know, we export all over the world, but we're actually a very small business. We employ just 10 people and we're family farmer owned. Thì các bạn thấy thì trong lớp của chúng ta thì có nhiều bạn là nhà nông, cũng như từ các ban ngành và doanh nghiệp cũng như các cơ quan nhà nước. Thì các bạn thấy thì cái thị trường của chúng tôi cũng như bò chúng tôi thì có giới thiệu là bán khắp toàn thế giới, nhưng mà chúng tôi rất là nhỏ. Chúng tôi chỉ có 10 người lao động thôi, mà hầu như là kiểu như gia đình đó, chỉ có 10 người thôi, doanh nghiệp gia đình. So we are family farmer owned. We're Australia's organic beef pioneers. We're family farmers who respect the environment and their cattle. Chúng tôi là một cái doanh nghiệp gia đình, và chúng tôi là người gọi là khởi xướng, những người đi đầu về cái ngành bò hữu cơ, và chúng tôi rất tôn trọng về cái môi trường cũng như tôn trọng cái vật nuôi. We have a shared commitment to deliver the very best and we manage millions of hectares of organic grazing land. Thì chúng tôi có một cái cam kết là chia sẻ và cung cấp được một cái gì tốt nhất cho xã hội, và đồng thời chúng tôi là quản lý hơn gọi là hàng ngàn hecta của cái đất đồng cỏ mà organic, hữu cơ. So who are our farmers? As I mentioned, they are very isolated. So they live about 1,500 kilometres west of the east coast of Australia. So the cities in Australia that you might be familiar with are Sydney or Canberra or Brisbane. And so our farmers farm more than 1,600 kilometres from those cities. Thì chúng tôi sống rất là cô lập. Chúng tôi sống ở vùng xa và cách hơn 1.500 cây số cho tới để đi đến tới Sydney hoặc là hay là những cái thành phố lớn.
you might be interested to know that they have limited or no access to the mobile phone network. It's almost unheard of in most other places around the world, but our farmers have no access to the mobile phone network on their farms. Thì nông dân của chúng tôi ở đây cũng có thể là rất khó để tiếp cận vào cái mạng lưới điện thoại. Nhiều nơi là không có tiếp cận được, access được cái điện thoại di động. However, with this in mind, they're very isolated and they have no access to mobile phone network. They consider themselves international businessmen and women who are committed to ensuring that our company has a relationship with consumers of our product all around the world. Đó, mặc dù chúng tôi không có mạng lưới di động, điện thoại di động, nhưng chúng tôi là quan tâm là mình như là một cái người businessman hoặc woman, người nam nữ, gọi là kinh doanh, nữ doanh nhân hoặc là nam doanh nhân tầm cỡ cấp quốc tế, để mà có thể là đảm bảo là cái doanh nghiệp của chúng tôi có được cái mối quan hệ tốt với các cái người tiêu dùng của sản phẩm chúng tôi ở khắp thế giới. So I do want to take you on a journey now, and I do this because I'm sure many of you in the audience are farmers that are starting out on your journey. Many of you are already progressed on your journey, and many of you perhaps are experienced farmers and you're perhaps looking to export or looking to export to new markets. And I want to share the importance of government support. Now, I know the Australian government, and I believe many organisations in Vietnam are supporting this initiative that has been brought together by Kian and Alan. And I thank you very much. And I want to share with you that OBE Organic would not exist today, 25 years later, without Australian government support. Các bạn biết thì trong số các bạn tôi nghĩ cũng đang có một cái lựa chọn con đường gọi là sản xuất hữu cơ hoặc là xuất khẩu, thì điều đó không thể thiếu cái sự ủng hộ của các bên, đặc biệt thì trong dự án của Mekong Organic của Kiền với Alan cùng được support bởi chính phủ Úc cũng như là chính phủ Việt Nam, thì cái sự phát triển ra đời và phát triển của OBE Organic thì không thể thiếu cái sự ủng hộ từ chính phủ Úc. Đó là cái mà lịch sử chúng tôi chia sẻ tại đây. So on the left-hand side, I have a photo of the marketing skills workbook. So this is very similar. I see so many similarities between the project that you're undertaking today or over the last few months and what our farmers did 25 years ago. So they came together and they were delivered a workbook called a Marketing Asia Markets Research. And you can see it was conducted in a small town called Dargaminda, another town called Birdsville and Quilpie in December 1995. Thì các bạn thấy bên hình tay trái là cái tập tài liệu nghiên cứu thị trường. Đó, thì đây là một cái tập tài liệu mà chúng tôi bắt đầu năm 1995. Chúng tôi đã nghiên cứu thị trường thịt bò organic để mà chúng tôi bắt đầu cái lộ trình, cái con đường sản xuất bò hữu cơ. So during 1994 and 1995, a group of farmers from Outback, Australia accessed training support via the Australian government, and they put themselves through a course on international marketing. Thì năm 1994-95 thì một số nông dân ở cái vùng sa mạc gọi là Outback á, bên đây Outback là sa mạc đó, họ được tiếp cận được cái chương trình đào tạo của chính phủ Úc, thì họ đặt và mình vào một cái khóa học gọi là tiếp thị quốc tế, mình gọi là marketing quốc tế đó quý vị. So these farmers, including my father, who I think is on the call today, was one of the founders of OBE Organic, and they believed that Australia wasn't ready for their product yet. So they took us a course in international marketing, and it culminated in a visit to Japan during 1996 to coincide with the annual FoodX trade show in Tokyo. And 5 members of the group travelled to Japan for a 6-day visit covering Tokyo, Kyoto and Kobe. Thì các bạn thấy thì sau lớp học đó thì trong lớp học thì có ba của cô Darlene
cũng có dự lớp học đó, và sau lớp học đó thì năm 1996 thì một nhóm nông dân đã thực hiện một cái chuyến 5 người nông dân đi đến nước Nhật để tìm hiểu cũng như là tìm hiểu thị trường ở tại các thành phố lớn như là Tokyo, Kyoto, Kobe của nước Nhật. And subsequently, with the support of about 30 farmers, OBE Organic Beef was born. Thì kết quả đó là sau khi mà một thời gian như thế thì với sự ủng hộ của 30 người nông dân thì cái bò hữu cơ OBE Organic được ra đời. And about 1 year later, in March 1997, the group was successful in receiving a $100,000 grant from the Australian Federal Government's Supermarket to Asia program. The initiative was aimed at identifying organisations or collaborative groups that were trying to develop new Asian-style products and market these to Asia. Đặc biệt thì sau đó một năm 1997 tháng 3 thì cái nhóm nông dân này nhận được một cái quỹ từ cái chính phủ liên bang của Úc là $100,000 thì để tìm hiểu các cái siêu thị ở Á Châu, như chương trình để đưa cái thịt bò vào Á Châu. Thì một cái chương trình này nó mục tiêu là gọi là tìm kiếm hoặc là xác định những cái tổ chức hoặc là những nhóm có thể hợp tác để mà đưa cái thịt bò vào cái thị trường ở một cái thị trường ở châu Á, nói chung là đưa vào thị trường Á Châu về cái sản phẩm thịt bò của OBE. And in February 1999, OBE Organic Beef exported their first commercial shipment of organic beef to Japan. So you can see the first meeting was in December 1995, and it wasn't until February 1999 that they exported their first shipment of organic beef. Thì các bạn thấy đó, năm 1995 là họ có cái buổi họp đầu tiên, và tới năm 1999 là bóp 4 năm thì cái thịt bò OBE Organic Úc mới được xuất khẩu vào cái thị trường đầu tiên là nước Nhật. And when the group started, and I'm sure many of you in the audience today will be considering starting your own groups or have already started your own groups, the farmers that came together said that there were 3 non-negotiables. Khi mà các bạn biết là khi trong nhóm chúng ta cũng có những người đã bắt đầu hoặc là những nhóm sẽ bắt đầu, thì đầu tiên trong cái việc bắt đầu cái khởi nghiệp này thì có 3 cái vấn đề mà không được gọi là tranh luận, không được tranh cãi khi nói về OBE Organic Beef, vì người ta không có tranh luận 3 vấn đề như sau. And this is a very important message in that many times advisors tell you as farmers that you must focus on creating the right product for the right market. And in fact, I will share that message with you later in my presentation. And we forget to focus on what's important for the farmers themselves. And these 3 points are very focused on the farmers themselves. Thì có đôi lúc những nhà chuyên gia cũng như những người ta kêu mình là phải tìm kiếm cái thị trường đúng cho những sản phẩm của mình. Tuy nhiên chúng ta cần phải xác định được cái gì mà người dân họ có, và họ xác định được cái tiềm năng cũng như cái mong muốn của họ. So they wanted to sell OBE Organic Beef branded. Đầu tiên là họ mong muốn là không có mong muốn mà họ muốn là bán cái thịt bò organic là với cái thương hiệu đó là OBE Organic Beef. They wanted to develop a method of marketing organic beef that could retain greater value within the producer's operations. Họ muốn là phát triển một cái phương pháp để mà tiếp thị cái thịt bò organic mà có thể duy trì được cái giá trị mà nó cao nhất, nó cao hơn ở trong một cái quá trình sản xuất. And they sought a process that ensured that the OBE Organic Beef producers learnt how the rest of the beef chain operated, and thus provided them with the knowledge they needed to have greater influence on their respective supply chains in the future.
Đó là họ cũng tìm kiếm những cái quá trình mà có thể đảm bảo được cái sản phẩm của cái nhà sản xuất về về thịt bò hữu cơ đó, OBE đó, có thể học tập những cái một cái chuỗi cung ứng của thịt bò nó vận hành như thế nào, để làm sao là có thể cung cấp những cái kiến thức mà có thể tạo ra những cái ảnh hưởng lớn, ảnh hưởng gọi là cao hơn trong cái chuỗi cung ứng sản phẩm về thịt bò trong tương lai. Đó là 3 cái mà họ mong muốn. So if we can do it, a group of farmers from the pure heart of Australia in the Outback where it doesn't rain very much and there's no mobile phone coverage, so can you. Các bạn biết là có thể là chúng ta có thể làm cái thịt bò OBE Organic trong cái điều kiện gọi là không có mobile phone, không có nước, có thể làm được không? And again, showing you that we launched in Japan in 1999, and then it was to be 3 years later that we launched in a supermarket in New York called Fairway Markets. And here's one of our founders, Scott Fraser, at the launch in a retailer in New York in 2002. Thì sau 3 năm ở Nhật thì bắt đầu 2002 thì họ đến New York ở Mỹ để mà đưa cái thịt bò OBE vào các cái cửa hàng bán lẻ ở tại New York. Now this image is very important and I ask you to take notice of it. Again, this was our branding in 2002. You can see a logo here called OBE Beef. And you can also see a wording here, the taste of the Australian Outback. Các bạn thấy thì cái logo đó, cái hình này rất quan trọng cho biết là cái logo của cái thời điểm năm đó là để OBE Beef, là có cái slogan ở dưới là the taste of Aussie. The taste of the Australian Outback. The taste of Australian Outback, đó là cái mùi vị của sa mạc nước Úc. And we promoted OBE Organic in Taiwan in 2007. So we took a group of our female producers to Taiwan and we did promotions all over Taiwan. It was very exciting. For many of the women, it was their first trip overseas. Đây là cái lần đầu tiên 2007 thì cái nhóm người phụ nữ là người nuôi bò của OBE Organic thì đã đi lần đầu tiên đi xuất ngoại, đi sang Đài Loan để mà quảng bá cái thịt bò organic ở tại Đài Loan. Họ rất là hào hứng vì đó là lần đầu tiên họ xuất ngoại. And I think this was the first time many people had used chopsticks in this restaurant in Taiwan. Mà cô ta cũng nói đây là lần đầu tiên trong số các những người họ là sử dụng cái chiếc đũa ở Đài Loan 2007. And exporting organic beef is not only about taking our product to the world, it's about bringing guests into the pure heart of Australia. And this is a photo of us hosting Japanese guests in the Outback in 2008. Các bạn biết là không những thịt bò xuất khẩu qua quốc tế nước ngoài mà chúng tôi còn mang cái người tiêu dùng cũng như người khách hàng ở nước đó đến cái tham quan cái vùng nuôi của chúng tôi tại cái sa mạc. Ví dụ như đây là người Nhật, họ đến cái vùng Outback, cái vùng sa mạc, vùng nước chúng tôi nuôi bò để họ tham quan. And we got very fancy in 2008 and we produced some organic beef burgers in Australia and we exported those into the US. Và đặc biệt chúng tôi cũng sản xuất được cái organic hữu cơ mà burger vào 2008 và chúng tôi cũng xuất qua được thị trường Mỹ. And in 2012, we were grateful to receive the opportunity to build our brand in the Middle East. So our product is halal certified, which meets the needs of Muslim consumers around the world. And that enabled us to export into the Middle East starting in 2012.
Điều quan trọng nữa, trong vào năm 2012 thì chúng tôi đã có cơ hội thâm nhập được vào thị trường của Trung Đông ở Dubai. Thì bò hữu cơ chúng tôi đã được đi đến Dubai. And we also now are sold in retail in the USA, and you can see our branding on the shelf, which is quite distinctive, and we're very proud to be able to export into that market. Chúng tôi rất tự hào là hiện nay chúng tôi có bán được cái thị trường bán lẻ cái thịt bò chúng tôi tại Mỹ. Ví dụ các bạn thấy đó là cái cửa hàng bán thịt bò bán lẻ ở tại Mỹ, bò organic. I share these images with you because I encourage you to explore non-traditional markets for Vietnamese exports. It's exporting to a place like the US is more simple and less complicated than other markets around the world. Các bạn biết thì tôi cũng khuyến khích các bạn là nên đi tìm cái thị trường mới, thị trường đừng có gọi là thị trường khác truyền thống. Và ví dụ như thị trường Mỹ là thị trường rất là đơn giản, gọi là nó có dễ dàng hơn các thị trường khác. A more complicated market to export to is Saudi Arabia, but we're really excited to enter that market a few years ago. Cái thị trường mà rất phức tạp đó là thị trường Ả Rập Saudi, nhưng mà chúng tôi cũng may mắn là đã rất là tự hào đã đưa vào thịt bò organic vào cũng được thị trường Ả Rập Saudi. And finally, our product became available in Vietnam in 2018, and you can access our product through two wonderful importers, Fidsash and Din Phong, and I've listed their websites on this slide. Đặc biệt là 2018 thì thịt bò organic của tôi chúng tôi cũng đến được cái thị trường Việt Nam, có website là Đỉnh Phong, đó là đơn vị bán cái thịt bò organic của chúng tôi. And let's not forget that our product is available right here in Brisbane, Australia, where I live. Đây là cái sản phẩm chúng tôi tại thành phố Brisbane, nơi mà cô ta đang sống. So for the next 30 minutes, Kien, I will talk about what's changed over 25 years, what hasn't and why, and some marketing lessons. Thì trong 30 phút kế tiếp thì tôi sẽ chia sẻ những cái gì đã làm thay đổi trong 20 năm qua và những cái gì không xảy ra tại sao, và những cái bài học kinh nghiệm từ việc marketing cái sản phẩm. So we've been exporting for 25 years and quite a lot has changed in that time. Chúng tôi đang xuất khẩu trong 20 năm qua thì có nhiều cái sự thay đổi trong cái thời gian đó. Many marketing consultants will tell you that you have to have a company mission or you can't export, right? You mean without vision you can't export, you mean? Well, many consultants will say that you can't do anything unless you have a mission or a vision. Okay. Có nhiều cái chuyên gia tư vấn là nói với các bạn là các bạn không thể làm những gì được nếu chúng ta chưa có cái mission và vision cũng như tầm nhìn và sứ mệnh. Nếu chúng ta chưa có đó thì chúng ta không thể làm gì được. So when our mission has evolved over time, or our vision has evolved over time, and when we first started, our vision was a sustainable future for the next generation of OBE families. Thì các bạn biết là cái sứ mệnh cũng như tầm nhìn của chúng tôi là luôn luôn cải tiến theo thời gian. Cái tầm nhìn đầu tiên cũng như sứ mệnh đầu tiên của chúng tôi đó là cái sự bền vững, một cái tương lai bền vững cho cái thế hệ kế tiếp của gia đình bò OBE Organic trước 1996. And then it moved, we became a bigger business, and I guess our perspective broadened to provide safe food for families of the world. Sau khi chúng tôi phát triển lớn hơn thì chúng tôi có thay đổi như thế này, là tạo ra một cái thực phẩm an toàn cho tất cả những
cho những gia đình của thế giới đến trước 2014 chúng tôi đã thay đổi. So our first vision was very inward focused. It was about us and our families. Và đặc biệt là chúng tôi tập trung vào cái gia đình của chúng tôi. And our second vision was very focused on food. Cái tầm nhìn thứ hai là chúng tôi tập trung mạnh vào cái thực phẩm. And our mission today is to help people lead better, healthier lives. And you'll see this vision gives us the opportunity to develop business in areas other than food. So this vision is more outward focused and global. Cái vision gần đây nhất là vision hiện tại là chúng tôi thay đổi là cho chúng gọi là làm sao để giúp mọi người có một cái cuộc sống sức khỏe hơn, đó là nó toàn diện hơn, nó hơn cái là food, nó ở góc độ là healthy, góc độ sức khỏe. Now, as I said, we've been going for a long time, so I guess there's other things that needed to change in our business. Thì các bạn biết thì kinh doanh của chúng tôi 25 năm thì có những thứ chúng tôi phải thay đổi cho cái ngành kinh doanh của chúng tôi. So the logo on the left, if you remember the image that I showed you in New York in 2002, this was the logo that we started with, and you can see it was all about beef, and it was all about the taste of the Australian Outback. Thì cái logo bên tay trái là logo năm 1996 ở chính mấy tại Nhật, tại Mỹ. Thì lúc đó là cái logo gọi là OBE Beef và the taste of Australian Outback là cái khẩu vị của sa mạc nước Úc. And our second logo was this one, and we actually thought that because we were organic, we needed to have green in the logo. So that's why our logo was changed to this one. Khi mà cái logo thứ hai thì khi sản phẩm chúng tôi là organic thì chúng tôi đổi sang màu xanh để mà thể hiện cái tinh thần hữu cơ. Now, on reflection, these two logos were used around the world, and we got some feedback from some customers that the logo on the right, particularly for non-English speaking customers, they couldn't read the word organic. Đặc biệt là cái logo khi mà cái người tiêu dùng các nơi giới họ phản hồi lại cái logo thứ hai đó thì cái chữ organic người ta khó đọc được, người ta không thể đọc được. And Kian, if you can explain this about the tagline. So our tagline at the time was the taste of the Australian Outback. Thì cái đặc biệt là cô khi giải thích là cái slogan đó cũng như là cái tagline đó là về cái taste of Australian Outback, dẫn giữ đó, cái dẫn giữ được cái mùi vị, cái khẩu vị của sa mạc Úc. And Kian, we did some research with some Chinese consumers in China. And we asked, where is Australia? And many consumers in many parts of the world didn't know where Australia was. And then we asked them, where is the Australian Outback? And they had no idea where the Australian Outback was. Các bạn biết thì khi mà nhiều cái người tiêu dùng ở Trung Quốc chẳng hạn, nhiều nơi trên thế giới, họ không hiểu Australian Outback là ở đâu. Ví dụ hỏi là cái Australian Outback là ở đâu là họ không có idea, không có cái sự hiểu biết về cái Outback của nước Úc. Even more interesting, Kian, is that all of our export customers told us that they didn't understand what the taste of the Australian Outback was. So there is a lesson here that I will share with you. They did not understand the taste. The taste. So the tagline was the taste of the Australian Outback. Yeah. And when we asked customers in New York or Dubai, yes, do you know what this means? They said, no, we don't know what that means. So okay, it was a bad tagline. Các bạn thấy đó, cái slogan mà khi mà công ty OBE Organic viết cái taste Australian Outback đi hỏi người tiêu dùng đó, người ta hiểu
thấy đó là gì không, họ hiểu cái slogan đó là gì không, người ta không hiểu. Thì cậu nói là cái tagline này rất là tệ, rất là gọi là không đúng, nên là một cái tagline rất là dở đó. Cho nên cái thông điệp cũng có thể nói là không phải vào thị trường nào mà chúng ta viết cái tagline đó mà thị trường đó hiểu đâu nha các bạn. So if you're an Australian and you consume OBE beef with this tagline, you will understand, and you have been to the Australian Outback, you will understand what the taste of the Australian Outback means. But if you've never been to the Australian Outback, this tagline is not that useful. Các bạn thấy nếu mà chúng ta là người sinh sống tại Úc, mà nếu chúng ta đi vùng sa mạc thì cái tagline này á, là nó đập vào mắt hoặc là suy nghĩ chúng ta hiểu. Còn những người chưa từng đến Úc, chưa biết về nước Úc thì cái tagline này không có ý nghĩa gì cả, không có phải là cái tagline hữu ích. I share this lesson with you because many of you that are marketing your products might consider using the taste of Vietnam or the name of a province to market your product in overseas, and you must be very mindful that many consumers have never been to Vietnam and don't understand what the taste of Vietnam is. Các bạn biết đó là tại sao cô chia sẻ cái thông điệp này đó với chúng ta, là tại vì đặc biệt khi ở Việt Nam chúng ta cũng muốn xuất khẩu qua thị trường khác thì chúng ta để là the taste of Việt Nam hay là the taste của cái tỉnh nào đó của chúng ta, nhưng mà cái người tiêu dùng của ở nơi đó họ chưa bao giờ đi đến cái nước Việt Nam, cũng như chưa bao giờ đi đến cái tỉnh đó, thì khi nói chúng ta nói những cái câu như thế thì họ không hiểu và cũng như không có ý nghĩa gì cả. And considering our very important export customers around the world, many who do not speak English, our current logo is very crisp and clear. Đặc biệt là khi chúng tôi xuất khẩu hàng của chúng tôi đến khắp nơi trên thế giới, đặc biệt là những nước mà người ta không có nói tiếng Anh, thì cái logo hiện tại chúng tôi rất là đơn giản và rất là rõ ràng. Do OBE Organic là rất là gọn. It's like Mekong Organic. Now our taglines have changed too, and I have explained this a little bit, but Kian, you can see that we started with the taste of the Australian Outback. Yeah, và cái tagline đó các bạn thấy là thay đổi từ năm 1996 thì các bạn thấy cái tagline của công ty đó là Taste of Australian Outback đó. And in the consumer research that we did in China, we asked a large group of people, do they know where the Outback is? And 50% of people said no. Thì chúng tôi đã nghiên cứu thị trường ở tại Trung Quốc, chúng tôi hỏi rất là nhiều người có biết là cái Outback là cái gì không? Thì hầu như là 50% cái số người không biết. In 2009, so more than 10 years later, we updated our tagline to Australia's best cattle grazing land. Thì đến sau đó khoảng gần 10 năm thì 2009 thì chúng tôi chuyển lại thành cái Australia Best Cattle Grazing Land, có nghĩa là cái vùng đất mà đồng cỏ tốt nhất của nước Úc để chăn nuôi đồng cỏ đó tốt nhất nước Úc. Now, if I'm selling my product into Vietnam, I imagine that those two taglines don't mean much to Vietnamese consumers. Cô nói là nếu chúng tôi xuất khẩu cái bò vào Việt Nam, thịt bò vào Việt Nam, thì hai cái tagline này nó không có nghĩa gọi là lắm đối với thị trường cũng như người tiêu dùng Việt Nam. And so our current tagline, Kian, which I love and I hope your audience does as well, is seasoned by nature. OBE Organic Beef is seasoned by nature. Thì cái tagline hiện tại thì cô ta nói là được họ rất là thích, đó là dễ hiểu, cũng như là cái tagline đó là seasoned by nature, đó là sự có thể tạm thời dịch đó là cái sự thay đổi theo mùa bởi thiên nhiên đó. And again, I'm sharing some marketing lessons with the audience. You mean the audience in class or? No, yeah, in class, the classmates. Okay. Thì cô tiếp tục chia sẻ
cái hình ảnh về về truyền thông marketing, gọi là truyền thông cái sản phẩm đến các bạn. So many people in the classroom today will be considering exporting agricultural products from Vietnam around the world. Thì tôi nghĩ là hầu hết các bạn trong lớp này cũng mong muốn là xuất khẩu các hàng nông nghiệp của các bạn ở Việt Nam đến các nước trên thế giới. So it's very important that you give a point of reference to your international audience. So you can't say, well, perhaps it's, okay, let me start again, Kien. Yes. It's very important when you're developing marketing material for audiences in export markets that you give them a point of reference that they understand. Điều quan trọng là nếu mà chúng ta phát triển cái tiếp thị sản phẩm đến cái thị trường chúng ta xuất khẩu thì cái quan trọng là chúng ta làm sao cho họ hiểu cái thông điệp của chúng ta. So the Australian Outback is not a point of reference for many customers around the world because it means nothing. No one has been there, no one has seen it, so it's not a very good point of reference for many customers of ours in export markets. Ví dụ như cái điểm mà Australian Outback là cái vùng sa mạc nước Úc đó, cái từ đó cái vùng đó là cái điểm đó không thể là cái điểm để mà khi nói về đó cho cái thị trường thế giới người ta biết đến, tại vì người ta chưa bao giờ đến nước Úc, hoặc là người ta cũng không biết được cái ý nghĩa của cái States of Australian Outback là cái gì, cho nên là khi mà truyền thông dùng những thứ đó nó không có ảnh hưởng lắm, nói chung là không có gọi là ảnh hưởng đến người tiêu dùng. So my presentation today is titled OBE Organic from the Pure Heart of Australia, and that is very deliberate because even if everyone in this classroom has not been to Australia, most of you would know what a map of Australia looks like, and you can understand the heart of Australia, so it gives you a point of reference. Thì bài trình bày của cô ta hôm nay thì cho ta thấy là cái cách dùng từ, cái tagline đó là the pure heart of Australia, đó là một cái giống như trái tim của nước Úc, nó nằm ở giữa nước Úc. Thì như vậy thì giữa cái bản đồ cho thấy cái vùng đất ở đó có cái vòng tròn nãy trên bản đồ cũng như nó nằm giữa nước Úc, thì nó cũng dễ cho chúng ta thấy là cái điểm mà nhận diện đó, có thể điểm nhận diện để người tiêu dùng, cũng như mặc dù trong số lớp học của chúng ta đây chưa có ai đến nước Úc, nhưng mà khi nói về cái pure heart của Australia thì có thể các bạn nhớ, các bạn biết, các bạn nhận diện được nó. And we had great desire to sell our product into China, so we needed to understand or create a point of reference for Chinese consumers, and we learnt that in the north part of China we have the Mongolian Manchurian grasslands in the Chinese autonomous region of Inner Mongolia is known as the Mongolian Manchurian grasslands, which is very similar in looks to the Channel country where we produce our livestock. Thì chúng tôi xuất khẩu lượng bò Âu Cơ rất nhiều vào Trung Quốc, thì chúng tôi cũng học được cái ở xứ Mông Cổ là cái đồng cỏ đó, nó gần giống như cái sa mạc của nước Úc để chúng tôi sử dụng cái truyền thông. So therefore, with this intelligence, we created a term called the Channel country grasslands to give a point of reference to Chinese consumers. Thì đó là sự thông minh sáng tạo, thì chúng tôi dùng cái reference đó là Channel country grassland để nó tương đồng, để người ta nhớ đến, giống như người ta biết quen thuộc với ở đồng cỏ Mông Cổ, thì ở Úc thì cũng dùng cái kiểu từ ngữ tương tự vậy, như là grassland ở đây có thể dịch là đồng cỏ, country có thể là làng quê, là nhạc đồng quê đó, country music các quý vị, là những cái channel, những cái kênh đó ở đồng quê, những cái kiểu nơi đồng cỏ mà như vậy thì nó cũng tương đồng, nó gần với cái từ ngữ của cái đồng cỏ ở bên Mông Cổ, thì làm cho cái người tiêu dùng ở bên Trung Quốc
họ dễ vào đầu của họ hơn. So my message, I guess, is how you describe your production region in Vietnam, whether you describe it as forests or deltas or oceans, may not be the right descriptor for you to use in export markets. Thì theo kinh nghiệm cũng như theo tôi nhận biết cũng như tôi có thể tưởng tượng rằng nếu chúng ta dùng cái đồng bằng hay là biển hay là núi vân vân ở Việt Nam thì không phải là cái để chúng ta tiếp vào cái thị trường xuất khẩu. Những cái tên để mô tả như thế là không phải là cái để hấp dẫn, cũng như là không phải một cái gọi là reference tốt để chúng ta tiếp thị cái sản phẩm của chúng ta sang nước ngoài. Đó là cái mà thông điệp tôi muốn gửi đến các bạn. What differentiates OBE Organic Beef from organic beef available in Australia and in other parts of the world like New Zealand and South America is our unique provenance. Các bạn có thể phân biệt các cái logo cũng như nhãn mác cũng như ở các thị trường khác nhau ở theo 4 cái hình ở trên. So I've put up here, we've translated it, our marketing material into a number of languages, and you can see we use similar imagery and similar phrasing, seasoned by nature, but translated into many different languages. Thì chúng tôi dùng cái hình ảnh giống nhau, nhưng chúng tôi dịch sang các ngôn ngữ khác nhau ở các thị trường mà chúng tôi xuất khẩu. And we've been listening for 25 years. Now, this is a very important slide and a message that I want to share with you, in that our presence on social media, on Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn and YouTube is very important because it gives us an opportunity to listen to our consumers. Thì đây là cái thông điệp rất là quan trọng tôi muốn chia sẻ các bạn, đó là cái sự lắng nghe và sự học tập. Thì chúng tôi có dùng các cái công cụ phương tiện social media như truyền thông Facebook, Instagram, vân vân để chúng tôi lắng nghe được cái phản hồi của người tiêu dùng. Đó là điều rất là tuyệt vời. Sometimes you can have the media feeding you messages that force you to take action, and it's very important that you have a sense of truth from the consumers, and we do that by, I guess, bypassing some of the traditional media and going straight to the consumers and listen to what they're telling us on Facebook and Instagram. You mean sometimes how you approach the consumer, or? So, for example, the media might be telling us that no one is eating beef anymore, everyone is eating plant-based foods. Yeah. That's a good example. But we know by listening to consumers on social media that there is a huge audience around the world looking for grass-fed organic beef. Ok. Thì các bạn biết thì cũng có nhiều cái media cũng như báo chí họ viết về, cũng như là không có ai ăn thịt bò, ăn thịt nữa, và ăn thực vật. Thì cũng có những cái cách để mà bên OBE họ phản hồi lại, là họ nói là đó là nuôi bò thì bằng ăn cỏ hay gì đó vân vân. And when you listen meaningfully, you receive a lot of useful information. Khi chúng ta xem như vậy thì chúng ta sẽ học được rất nhiều cái thông tin rất là hữu ích. So we hear from consumers that they want meat produced from livestock that has been well cared for. Chúng tôi cũng nghe được cái người consumer cũng như media nói là khi họ cần ăn những con bò phải được chăm sóc cẩn thận thì họ mới tiêu dùng. That they tell us that they want animals that have access to pasture that has not been sprayed with chemicals.
chúng tôi cũng nghe được cái phản hồi của người tiêu dùng là nói chúng tôi rất mong muốn ăn thịt bò ăn đồng cỏ, sống trên đồng cỏ mà không có phun xịt bởi các cái loại hóa chất. And they tell us that they want animals that have never received growth promotants or antibiotics. Chúng tôi cũng nghe được từ khách hàng là khách hàng nói rằng là họ sẽ không bao giờ mong muốn mà ăn cái thịt bò mà có cái chất tăng trưởng hay là chất kháng sinh để cho bò. Đó là những thông điệp rất quan trọng mà chúng tôi nghe được từ những cái kênh như là Facebook hay là YouTube hay là Instagram, Twitter, vân vân. And Kian, I can see over the last hour we've had a number of people join us, and welcome. Thank you very much for taking the time to join us and listen. My name's Delene Ray. I'm the Managing Director of OBE Organic, and I encourage you to connect with us on social media, and we look forward to listening and learning from you. Thì cô Delene Ray rất là welcome một số bạn mới đã tham gia với chúng ta trên cái Zoom. Thì cô rất mong muốn là các bạn kết nối các kênh truyền thông với OBE Organic để lắng nghe những cái phản hồi cũng như những cái trao đổi của các bạn. So I guess I can finish this section of my presentation with our marketing lessons. Thì tôi sẽ kết thúc cái phần trình bày của chúng tôi với cái phần này, đó là cái phần những cái bài học gọi là tiếp thị, mình dùng từ tiếp thị hay là dùng marketing đó, bài học marketing của công ty của chúng tôi. So I have two images here, Kian, and it's the same document, but you can see we've chosen to use different images. The image on the left was used to sell our product, to try to sell our product into China, and the image on the right was the image that we used to sell our product into the Middle East. Thì các bạn thấy là trong một cái tài liệu marketing của chúng tôi thì các bạn thấy có hai cái hình ảnh rất là khác nhau. Cái hình ảnh tiếp thị ở bên Trung Quốc đó, thì cái hình ảnh này tôi thấy có người lớn tuổi trong một cái family, có người lớn tuổi, nhưng mà khi trong cái gia đình của người Trung Đông, đó là cái hình ảnh tiếp thị của gia đình người Trung Đông, thì nó chỉ có 2 thế hệ thôi, còn đó là có sự khác nhau. This was very deliberate because what we learned is that sometimes images of Australian farmers are not very appealing to some audiences around the world, and we know that these images resonate very well with consumers in the Middle East, and also the image on the left resonates very well with customers in China. Thì đây là những hai cái hình nó rất là quan trọng, tại vì có một số hình ảnh ở tại nước Úc nó không có bắt mắt, cũng như nó không có gọi là phù hợp với cái bối cảnh của quốc gia đó. Ví dụ như đây là hai cái hình mà mặc dù bộ Úc, nhưng mà cái hình ở tại Trung Quốc hoặc là hình ở tại Middle East ở Trung Đông, thì nó làm cho cái câu chuyện truyền thông cũng như nó sẽ tốt hơn. So it's a difficult and sometimes expensive lesson to learn, but you must localize your marketing pitch and marketing materials to your local audience, to your audience in export markets. Thì điều rất là gọi là tốn phí cũng như là mất thời gian để chúng ta có được những cái bài học có giá trị như thế này. Nhưng mà điều tôi khuyên là khi mà mình truyền thông hay là những cái sản phẩm của mình, thì mình cần dùng những cái thông điệp hoặc là những cái tờ rơi, những cái tài liệu nó liên quan đến cái gần gũi với cái người địa phương đó, cái nơi mà cái thị trường chúng ta muốn xuất khẩu cái hàng của chúng ta đến địa phương đó. Ví dụ ở đây hơn là tại sao họ không dùng gia đình của người Úc mà người ta dùng gia đình của Trung Quốc hay là gia đình của người Ả Rập để trên cái sản phẩm của người Úc. Đó là một cái bài học tôi thấy nó rất là quan trọng trong cái vấn đề truyền thông. Đây là những cái phiên dịch của tôi thêm. And we encourage you to carefully consider how you describe your product. Should OBE describe our product as organic, grass-fed, Australian or Aussie? Thì điều cũng rất quan trọng là làm sao chúng ta
mô tả được cái sản phẩm của chúng ta. Ví dụ OBE Organic có thể là nên diễn tả hay là mô tả cái sản phẩm của chúng tôi là organic, hay là cho ăn từ cỏ, hay là bò Úc, hay là Aussie. Đó là những cái câu hỏi mà chúng tôi đặt ra. For example, in the Middle East, the expression Aussie is never used. If we described our meat as Aussie organic beef, no one would know what that means in the Middle East. Ví dụ như ở Trung Đông, cái từ Aussie thì bên Trung Đông không bao giờ nghe cái từ Aussie, không bao giờ xài cái từ Aussie. Nếu chúng tôi xài OBE Aussie Organic Beef thì bên đó người ta không hiểu là gì cả. So you should consider, is your sales pitch relevant to the market that you're selling into? This is very difficult if you've got a big team or a small team, and you think a logo or a promotion is fantastic and you want to run with it, but it may not resonate in an export market. Thì các bạn biết đó điều rất quan trọng là chúng ta nghĩ là chúng ta cần phải có cái logo hay là có những cái hình ảnh nó phù hợp với chúng ta, nhưng nó không có phù hợp với cái thị trường mà chúng ta xuất khẩu. Đó là cái điều mà cần phải rất là cân nhắc. And put simply, what appeals to you might not appeal to me. What you mean in here? I mean, think just because you like something doesn't mean that the other person will like it. Cô ta chia sẻ rằng là không phải những cái gì mình thích mà cái đó là người khác thích. Đó là ví dụ như thế. So Kian, we've been going for just over an hour. Do you normally have a pause now, or you want me to keep going? I think you can keep going. That's very interesting to get to hear. Yeah. Okay, so I've said an hour, but I think my next section will take about 45 minutes, and then we'll have time for Q&A. And please do send questions through, and we'll look forward to answering them for you. Thì cô ta còn một phần nữa là 1 tiếng đồng hồ để nói về cái đoạn cuối. Thì trong đoạn này thì các bạn có thể giúp trả lời câu hỏi trên Google Form. Đang share cái câu hỏi của cô trên cái Google Form để cho các bạn học viên trả lời. Tại vì hôm nay chúng ta không có chia ra nhóm mà chúng ta dùng câu hỏi Google Form để các bạn hỏi trả lời trên đó, và đồng thời sau đó thì chúng tôi sẽ dùng phương pháp hỏi trực tiếp để các bạn học viên ở đây hỏi trực tiếp từ cô Darlene. Yep. And my last section is titled, What does an agribusiness like OBE Organic do? Thì cái phần cuối cùng của chúng tôi trình bày hôm nay đó là cái câu hỏi, đó là một cái loại hình kinh doanh nông nghiệp như thế nào mà cái OBE Organic đang triển khai. And exporting organic beef is just a small part of our business. There's a lot more that goes into exporting a niche organic product around the world, and I'm going to share that over the next 45 minutes. Thì cái xuất khẩu bò hữu cơ của chúng tôi cũng là một cái small business, một cái ngành kinh doanh nhỏ. And OBE Organic is a small business. We have just 10 staff based out of a head office in Brisbane on the east coast of Australia. Thì chúng tôi là một cái doanh nghiệp nhỏ có 10 người, 10 nhân viên. Thì chúng tôi đặt văn phòng ở Brisbane. What do we do? We lead visibly and always try to be good. Chúng tôi là đi đầu về cái vấn đề là có thể là nhìn thấy được, cũng như là có thể là lúc nào cũng phải tốt nhất. We build deep relationships and strategic partnerships built on honesty, fairness and trust. Chúng tôi xây dựng được cái mối quan hệ sâu đậm và những cái đối tác chiến lược
dựa trên những cái sự như là sự thân thiện, sự minh bạch, sự công bằng và cái lòng tin. We collaborate actively. Chúng tôi hợp tác một cách là chủ động. And we try to engage with and champion the innovators, no matter where they're located in the world. Và chúng tôi cố gắng nỗ lực là đi đầu cũng như là anh hùng trong vấn đề sáng tạo ở trong mọi cái nơi nào trên thế giới. And we think big and we are globally focused. Chúng tôi luôn nghĩ lớn và chúng tôi tập trung ở cấp độ toàn cầu. And we believe no matter how big or small you are, we are all part of a larger community of purpose that exists to create a better world. Thì chúng tôi nghĩ không biết là mức độ lớn nhỏ như thế nào, nhưng chúng tôi là một cái phần của những cái cộng đồng lớn để mục đích là để tạo ra một cái thế giới tốt đẹp hơn. And I spent some time earlier in my session talking to you about marketing, but marketing our provenance is just one part of the puzzle. Thì chúng tôi cũng tập trung nói nhiều về marketing, nhưng mà cái sự tiếp thị cái việc làm của chúng tôi nó chỉ là một phần của một cái giống như một cái trò chơi. So price is very important. Our product is very important. How we promote our product is very important, and where it comes from is very important. Chúng ta biết là giá cả quan trọng, sản phẩm quan trọng, làm sao chúng ta gọi là tiếp thị cũng như promote là cái sản phẩm của chúng ta đó thì càng quan trọng, và cái nơi nó đến từ đâu nó lại càng quan trọng hơn nữa. Selling OBE Organic Beef involves managing a complicated supply chain with just 10 team members, sophisticated digital marketing on a tight budget, and a lot of collaboration. Thì các bạn biết thì bán cái thịt bò organic OBE nó bao gồm một cái sự quản lý, một cái chuỗi cung ứng rất là phức tạp, trong khi chúng tôi có 10 người thành viên thôi, và đặc biệt là sử dụng cái digital marketing rất là phức tạp. Ví dụ như đó là tiếng Việt gọi là tiếp thị số. Hiện nay Việt Nam rất là phổ biến cái kiểu từ ngữ này. Ví dụ như là trong một cái ngân sách nó có hạn, chúng tôi đòi hỏi sự hợp tác rất là nhiều. So these are many of the other activities that we take seriously as we export organic beef around the world. Đây là những cái buổi gọi là visit, gọi là những cái buổi viếng thăm của các cái nông dân trên thế giới. Thì đây là chúng tôi rất là chăm chút, đây là coi như là một cái việc rất là quan trọng. So we think it's important for farmers to understand what customers want from their food, and we know consumers, and so that consumers understand our grass-fed organic beef is authentic when they meet real farmers from vast organic farms in Outback Australia. Thì như các bạn biết thì người nuôi thì chúng tôi cũng rất mong muốn là cái người tiêu dùng họ cần cái gì, đồng thời cái người tiêu dùng thì họ cũng rất là mong muốn đến cái vùng của chúng tôi để họ biết chúng tôi nuôi bò organic như thế nào. So Kian, here we have Rupert and Nikki Schmidt. In this photo, they are OBE Organic farmers and shareholders, and they went on a tour to California in the USA to meet with retailers and meet with customers. Đây là cái hình các bạn thấy là hai vợ chồng cũng là thành viên của cái OBE Organic.
thì họ tổ chức một cái tour đi vùng bang Cali của Mỹ để họ tìm, họ đến họ gặp gỡ những người bán lẻ cái thịt bò organic OBE ở tại Mỹ. We also have to undertake annual organic audits on farms in Outback Australia. And because our farms are located in the pure heart of Australia, a Cessna aircraft is required to take the auditor around. Thì chúng tôi tổ chức hàng năm cái đánh giá chứng nhận hữu cơ lại đó. Thì các bạn thấy thì ở chúng tôi là ở vùng sa mạc cách Sydney khoảng 1.600 cây số. Cho nên là khi cái người đi đánh giá chứng nhận hữu cơ đó, họ phải bay cái máy bay ra dùng chúng tôi mới được, chứ không đi xe được, nên là phải đi máy bay, đi đánh giá bằng máy bay. So NASA Certified Organic is required to charter an aircraft, and this is our auditor. This was the auditor this year, and they fly him to all of the cattle farms in the Outback over 2 weeks. Thì cái tiêu chuẩn NASA đòi hỏi tôi phải trả thêm cái phí để thuê cái chiếc máy bay cho cái anh auditor đó, anh đội nón đỏ đó, để ảnh đi vòng vòng cái đồng cỏ ở đó 2 tuần để kiểm tra cái đánh giá cái hàng năm tiêu chuẩn hữu cơ. This audit is very important because it allows us to export from Australia to markets like the United States of America. Thì cái việc thanh tra đánh giá này nó rất quan trọng, tại vì nó cho phép chúng tôi, đó là cái bước ngoặt quan trọng để chúng tôi xuất khẩu thịt bò chúng tôi sang thị trường của Mỹ. Now, before COVID, we had a lot of our small team would travel to international markets. So here are some examples where we have our staff visiting places like Japan and undertaking tastings in supermarkets overseas. Thì trước khi Covid thì team nhỏ của chúng tôi có nhiều team phải đi khắp thị trường thế giới để mà đi tìm hiểu cũng như đi thăm các cái điểm bán thịt bò của chúng tôi. Ví dụ như đây là cái hình cô này có đi nước Nhật rồi vào đến cái siêu thị, cái cửa hàng bán thịt bò của OBE Organic. And so here is a photo of what our product looks like on a supermarket shelf in Japan. Đây là cái hình của cái sản phẩm của chúng tôi nó như thế nào, nó ở trưng bày ở trong một cái siêu thị ở tại Nhật. But we also have many customers from overseas that want to come to our production region and see for themselves the pure heart of Australia. Thì chúng tôi cũng có rất nhiều người khách tiêu dùng ở nước ngoài, họ mong muốn họ đến tại cái vùng nuôi bò của tôi ở vùng giữa sa mạc để họ tìm hiểu, họ coi cái chúng tôi nuôi như thế nào. Thì đó là những cái ảnh mà người ta đến họ đốt lửa ban đêm ở tại cái vùng nuôi bò của OBE. So in these 3 photos, we have customers that have traveled from Dubai and California and Eastern Europe to visit us in Australia and see for themselves the special production region where our cattle are raised. Thì đó là 3 cái ảnh. Thì ảnh những người ở đến từ Cali, những người ở đến từ Dubai, Ả Rập Saudi, hoặc là những người ở đến từ Đông Âu đến để mà họ xem nuôi trồng như thế nào, cũng như là cái khâu đưa bò ra như thế nào. And also pre-COVID, we would participate in trade shows in Australia and overseas. And our most recent trade show was Gulf Food in Dubai. Thì cũng Covid chúng tôi không thể đi những cái bị trưng bày như các cái hội chợ về hữu cơ. Cái hình này chúng tôi đi ở Dubai trước khi Covid. We also try to attend many events and professional development and improve our skills through training. And again, pre-COVID, many of the training now is conducted online.
but prior to COVID, we would attend as much training as possible because it's very important to learn. Cũng như chúng tôi cũng tham dự rất nhiều các sự kiện, cũng như các cái diễn đàn phát triển nghề nghiệp để tăng cường cũng như là các kỹ năng thông qua các cái buổi đào tạo để cho nhân viên của chúng tôi. Thì đặc biệt bị Covid thì hiện nay chúng tôi cũng hoạt động theo kiểu online. Trước đây thì chúng tôi dự cũng như đi các buổi training rất là nhiều, bởi vì điều đó rất là quan trọng để chúng tôi học tập và cải thiện. Sometimes we're very focused on our own businesses and we're not so focused on other people, but we have changed that at OBE Organic, and we provide opportunities for foreign students to learn about our supply chain. Thì chúng tôi cũng thay đổi, chúng tôi không chỉ tập trung vào cái nghề kinh doanh của chúng tôi, nhưng chúng tôi cũng đã thay đổi để tạo cơ hội cho học sinh, sinh viên nước ngoài đến để học tập, nghiên cứu về cái chuỗi cung ứng của thịt bò OBE của chúng tôi. So these images show university students from America and Latin America coming to our office and learning about our business. Thì đây là cái hình của những bạn sinh viên ở từ Mỹ cũng như là Mỹ Latin đã đến học tập cũng tại văn phòng làm việc của chúng tôi. And we also publicly support good causes like International Rural Women's Day. So it's very important that being a global organization, we're not only supporting local events, but we're supporting global events. Chúng tôi cũng gọi là cung cấp những cái gọi là hỗ trợ cho những cái giống như là những ngày của cho người phụ nữ, cũng như là ngày quốc tế phụ nữ ở nông thôn. Tại vì chúng tôi cũng chăm sóc không những ở nước Úc mà ở cả các nơi mà thế giới mà có thị trường của chúng tôi. And we have federal and state government run tourism organizations in Australia, and we have collaborated with them on video content. Thì các bạn biết thì chúng tôi cũng hợp tác với chính quyền bang, như ở đây là bang Queensland, họ tổ chức các cái tour du lịch, các chương trình phát triển du lịch. Thì cái này là cái chúng tôi cũng hợp tác với họ làm cái bộ phim hoặc là clip để mà quảng cáo như là hỗ trợ cho chương trình du lịch của bang. Now, Kian, are you still on my slide? Yes. Okay. Now I'm going to put this link into the chat function, and then you'll be able to watch this video, and it's a short video of our production region. Yes. Đây cô sẽ chia sẻ cái đường link trong cái chat box cho biết chúng ta biết là cái clip video về cái quy trình cũng như cái canh nuôi trồng về bò OBE của công ty OBE Organic. Okay, sorry Kian, I'm just going to stop sharing and start sharing again. Yes, that's okay. Share. Reading view. Okay, let's try this one. Or not. Nope, let's try this one. Let me try that again, Kian. Share screen. Share. I don't know why that's not letting me get back to. Anyway, I'll keep going. Sorry, can you see that, Kian? Yes. Yeah, it's a different view. Sorry about that, but I'm sure we'll run with it. Okay. So this video, once we put it into the chat box, has had over 72,000 views on YouTube, and I encourage you to have a look at it, and it gives you a really good
visual representation of our production region. Thì cái clip này được 72.000 view trên YouTube, để các bạn có thể xem qua cái việc canh tác bò, nuôi trồng bò hữu cơ ở Úc như thế nào. So we believe, I've spoken a little bit about collaboration, Kian, but the true test of collaboration is we now regularly collaborate on projects where we are not the primary beneficiary. Chúng tôi có hai cách tiếp cận về hợp tác. Thì đầu tiên chúng tôi thường xuyên hợp tác với những cái dự án mà ở nơi đó có thể là chúng tôi không có phải là cái người trực tiếp hưởng lợi. What that means is that typically you only get involved in projects where you get some sort of financial benefit, but we believe the true test of collaboration is to come together and share regardless of who benefits. Thì có nghĩa là thường không phải là chỉ tham gia đối tác để mà có cái lợi ích về tài chính, nhưng tuy nhiên chúng tôi có thể hợp tác để chia sẻ. Now, as I said, exporting organic beef is a small part of what we do, but to run a successful export business involves so much more than just physically moving product from one place to another. Thì các bạn biết thì cái việc xuất khẩu thịt bò là OBE Organic là một trong hợp phần nhỏ của tôi, nhưng để làm được điều đó chúng tôi gọi là làm rất là nhiều việc. Whether you are responsible for moving cattle about the remote Outback or the pure heart of Australia, or you're moving temperature sensitive meat or vegetables around the world, businesses like yours and ours have common needs. I'm sorry, I missed because someone type and just spoke and make me disrupt me. Yeah, I'll just repeat that, Kian. Yes. So whether you are responsible for moving cattle around the pure heart of Australia, or you're moving temperature sensitive product from Vietnam around the world, businesses like yours and mine have common needs. Thì các bạn biết, mặc dù có bạn có thể chuyển hàng từ Việt Nam cũng như ở bò ở Úc, từ ở trong vùng sa mạc cho đến người tiêu dùng, thì việc đó điều đó rất là cần. So one of those needs is transparency. Internationally agreed. Yeah. Những việc đó thì đầu tiên nó cần, thứ nhất là phải minh bạch. Internationally agreed upon frameworks like the UN Sustainability Development Goals, or SDGs, recognize transparency is key to meeting our social license to operate in years to come. Thì các bạn biết là những cái khung về quốc tế đã được đồng ý, ví dụ như những cái mục tiêu phát triển bền vững của quốc tế, thì nhận ra xác định rằng là cái việc minh bạch đó là một cái minh bạch là một cái chìa khóa để đó là giống như đưa cái cơ hội, cái chứng nhận về mặt xã hội đó, một cái chứng chỉ về xã hội, một cái giấy phép về xã hội để mà vận hành trong những năm trong thời gian tới, cũng như là yếu tố minh bạch có thể nói là rất quan trọng. And we know that supplying major retailers in the US, that traceability is very important. Thì các bạn biết cái quá trình cung ứng, ví dụ như đến các cái chuỗi người bán sỉ, bán lẻ ở Mỹ, thì cái vấn đề gọi là truy xuất nguồn gốc nó rất là quan trọng. The ability to trace our livestock from the farm where they're born to the place they're slaughtered is critical for businesses like ours. Thì cái khả năng mà gọi là truy xuất từ cái việc nuôi từ cái lúc mà con vật nó sinh đẻ ra cho tới cái lò giết mổ vân vân, đó là một cái việc làm rất là khó khăn, một việc làm rất là gọi là có thể nói là
khó And đối với compliance is equally important. We need to comply with state and federal government legislation with regards to animal welfare. Chúng tôi cũng phải gọi là đáp ứng cũng như làm theo những cái tiêu chuẩn, những cái quy định của các bang về phúc lợi động vật cũng rất là quan trọng. So as I said, transparency is very important and we've aligned our business to the UN Sustainable Development Goals. Thì như chúng ta biết là việc minh bạch của cái kinh doanh của chúng tôi nó rất là quan trọng. Chúng tôi OBE Organic phải gọi là tuân thủ theo những cái mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc. We have developed a sustainability program which we call Flourish. Chúng tôi cũng phát triển một cái chương trình bền vững, chúng tôi gọi là Flourish. And we've aligned our program to the UN SDGs, and our program has 4 pillars: the environment, people, product, and animals. Thì chúng tôi tuân thủ vào các tiêu chuẩn phát triển các mục tiêu phát triển bền vững của UN cũng như của Liên Hiệp Quốc. Thì có 4 cái góc cạnh mà chúng tôi làm, đó là đầu tiên đó là về cái môi trường, thứ hai là con người. Thì môi trường nó thể hiện ở 3 mục tiêu với mục tiêu 6, mục tiêu 13 và mục tiêu 15. Về con người thì nó có ở đây nó có 1, 2, 3, 4, 5 cái mục tiêu. Mục tiêu số 2, số 3, số 5, số 8, số 10. Rồi sản phẩm mục tiêu số 9, 12, 17 và cuối cùng là động vật nuôi, đó là nó không có quy định trong mục tiêu phát triển thiên niên kỷ, một phát triển bền vững. And we learnt many years ago that no matter what you're doing in Australia or Vietnam, no matter how good your farming operation is, it's very important that you align your business to internationally agreed upon frameworks. Thì chúng tôi cũng được học rằng là không nhất thiết là bạn ở Việt Nam hay bạn làm cái gì ở đâu, nhưng mà điều quan trọng là chúng tôi học được là chúng ta phải gọi là theo kịp với cái mục tiêu phát triển bền vững này. So we believe that the UN SDGs are a common framework or a common language for describing your product. Thì chúng tôi tin rằng cái mục tiêu phát triển bền vững của UN là một cái khung rất là phổ biến, chúng tôi có thể dựa vào. And in the interest of transparency, we have recently released a sustainability update, and we will be publishing this early in the next few weeks. Thì trên cơ sở là minh bạch thông tin thì chúng tôi sẽ in cái xuất bản cái bộ tài liệu về cái sustainability update, về cái cập nhật về phát triển, cập nhật về cái sự bền vững, và chúng tôi sẽ in trong vài tuần nữa. As I mentioned earlier, traceability is extremely important for many of our large retail customers, particularly in the USA. Thì như chúng tôi đã nói ngay từ những slide trước, thì quá trình truy xuất nguồn gốc của động vật đó là một cái việc rất là quan trọng đối với các thị trường ở Mỹ. And OBE Organic combines 3 elements to enable the lifetime traceability of organic livestock. Thì OBE Organic là gọi là tiếp cận 3 cái công việc, đó là đảm bảo tất cả cái dòng đời của vật nuôi đã được gọi là đưa vào cái kiểm tra, cũng như là đưa vào cái hệ thống gọi là electronic để theo dõi. All livestock are identified by visual or electronic radio frequency ID ear tag.
tất cả những con vật đều có một cái nút lỗ tai đó. Cái nút lỗ tai đó là gắn vô cái lỗ tai con bò để bằng dạng điện tử mà có thể theo dõi, mình nhận diện nó ở bất cứ nó ở đâu. All physical locations are identified by means of a property identification code. Tất cả những cái gọi là những cái location, những cái vị trí mà có thể thấy được thì được nhận diện, coi như được nhận diện bởi những cái mã code về những cái mã code về cái tài sản của cái trang trại, của cái doanh nghiệp. And all livestock location data and movements are recorded in a central database known as the National Livestock Identification System. Thì tất cả những cái vị trí cũng như của con vật nuôi, những cái data về vị trí của nó ở đâu cũng như sự di chuyển của nó đều được ghi lại, như là ghi chép lại bằng cái hệ thống gọi là cơ sở dữ liệu trung tâm, được gọi là hệ thống nhận diện vật nuôi quốc gia. Họ lưu trữ là hết. So traceability of our supply chain doesn't stop at the animals. You mean doesn't stop? Traceability includes the traceability of our animals, but also the traceability of our product. Ok. Thì cái việc truy xuất nguồn gốc của không những là vật nuôi, còn truy xuất cả cái sản phẩm của bò OBE. We were really proud to recently participate in a project which created origin fingerprints of our beef. Chúng tôi rất tự hào là được tham gia một cái dự án gọi là Origin Fingerprint of our beef. Thì cái dự án này nó gọi tạm dịch gọi là gọi là cái dấu vân tay, cái nguồn vân tay của cái thịt bò của chúng tôi. So in the project, Artesian tested for the innate origin fingerprints in OBE Organic Beef, focusing on trace elements and stable isotopes, which links them to our unique production region in the pure heart of Australia. I shall stop. What does it mean? You know, I shall stop. I shall Isotopes. stop. I don't know. We might have to translate that on Google. Ok. Có thể là nó cái chương trình dự án này nó tập trung vào cái việc truy xuất các cái hợp phần, các cái phần cũng như liên kết chúng với nhau để tạo thành một cái vùng sản xuất đặc biệt, cũng như dùng sản xuất bò độc nhất. The project validated and demonstrated Artesian's ability to scientifically distinguish OBE Organic Australian beef from meat produced in other countries. Thì cái đặc biệt là cái dự án này nó có thể là đối chiếu và minh chứng cái khả năng mà khoa học, có khả năng nhận diện một cách khoa học về cái thịt bò Úc mà OBE Organic từ các cái loại thịt bò sản xuất ở bất cứ những cái quốc gia khác. And there's also a link in this slide to the report, which many people in the classroom may be interested to review. Thì đó là cái đường link ở dưới, thì cũng cho thấy là cái báo cáo có nhiều người ta quan tâm, người ta đã review về cái chương trình này. So I've spoken at the start about our production region in the pure heart of Australia, and then in the middle of my presentation I focused on marketing. Thì như trong cái đoạn giữa của cái bài trình bày của tôi thì tôi phụ trách tập trung vào cái vấn đề marketing.
I guess I would like to finish my presentation by talking about the importance of data flow through our export supply chain. Thì điều quan trọng tôi muốn chia sẻ là cái vấn đề sự di chuyển thông tin của cái chuỗi của hàng của chúng tôi trong toàn cái chuỗi chuỗi cung ứng sản phẩm. Having a small team of 10 staff, OBE Organic is continuously working to optimize the transfer of complex operational and verification data along our supply chain. Đội hình của chúng tôi rất là nhỏ, nhưng mà chúng tôi cần tiếp tục gọi là tiếp tục làm việc để tối ưu hóa cái vấn đề là chuyển cái bộ dữ liệu rất là phức tạp theo cái dọc theo cái chuỗi cung ứng cho cả người tiêu dùng cũng như là cũng như các cái đối tác trong cái chuỗi cung ứng. And we do this for many reasons. It's because our supply chain partners want it, our customers want it, but also in order to comply with government reporting obligations. Chúng tôi làm cái việc này có nhiều lý do. Thứ nhất là đối tác họ cần, cũng như người tiêu dùng họ cần, cũng như các cơ quan chính phủ chúng tôi phải cần đáp ứng những cái yêu cầu báo cáo đến các cơ quan chính phủ. So connecting our systems with existing industry digital platforms that can collect other supply chain data will ensure seamless flow of data and information and reduce duplication of reporting. Đó thì chúng tôi dùng cái digital platform, đó là những cái nền tảng số để mà thu thập cũng như là xử lý các cái thông tin để cung cấp cho những cái bộ data, gọi là big data, những cái dữ liệu lớn để phục vụ cho cũng như xuất khẩu và thương mại. And I have shared links here to 2 case studies we've been involved in. One of them is about leveraging technology to stay ahead of the herd, and the other one is about a big data export trade management platform that we use and have optimized for our export business. Đó thì chúng tôi cho thấy 2 ví dụ, đó là một cái công nghệ mà để lưu trữ biết được cái đàn gia súc, cũng như một cái công nghệ bên tay phải, đó là big data để quản lý tất cả những cái thông số phục vụ cho tối ưu hóa cái vấn đề xuất khẩu. So in summary, the OBE Organic team are leveraging data and insights to promote change in our business. Có thể nói là tóm lại thì đội hình OBE Organic là gọi là đội hình làm sao để gọi là sử dụng những cái số liệu để mà tạo ra cái sự thay đổi trong cái lĩnh vực kinh doanh của chúng tôi. And I share the image on screen to show you again another image of the beautiful pure heart of Australia, and you can see some organic livestock roaming freely. You'll be interested to know, Kian, that every animal has approximately 1 square kilometre to graze freely. Thì các bạn thấy là một cái hình chúng tôi chia sẻ ở đây là cái hình ở giữa cái trái tim của nước Úc. Thì con vật nó gọi là tự do, nó đi lại, cũng như nó phải cách nhau 1 mét để nó ăn, chứ không phải là đứng sát với nhau hoặc là cách nhau rất là xa. So that comes to the end of my presentation, Kian, and I again want to thank very much the audience and other people in the classroom for joining us today and hearing our story. I do hope that you have taken away some learnings. Thì đó là cái phần kết của bài trình bày của chúng tôi hôm nay. Thì chúng tôi rất là cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia lắng nghe, cũng như là để mà nghe những cái câu chuyện của OBE Organic chia sẻ với chúng tôi, với các bạn. Thì phần tới thì chúng tôi rất mong muốn được lắng nghe những cái phản hồi của các bạn. We encourage you to connect with us on the social media platform of your choice, whether that's Instagram, Facebook, Twitter,
or LinkedIn, and I am active on LinkedIn, so I encourage you to connect with me personally on LinkedIn and OBE Organic on all the other platforms. Chúng tôi rất mong muốn là các bạn có thể liên kết với chúng tôi qua các kênh truyền thông như là LinkedIn, LinkedIn, rồi Instagram hoặc là Twitter. Nhưng tôi rất quen thuộc với cái LinkedIn. Tôi sử dụng rất là phổ biến cái LinkedIn, thì các bạn có thể vào đó và trao đổi trực tiếp với tôi. Xin cảm ơn. Thank you so much, Daleni, Ray, for your very excellent and encouraging presentation. This is the first time I know about Australian OBE Organic Beef. The story that I have lived in Australia over 15 years. But you know, I never know. I know Australian beef, but not like the very inside story today. You know, that's excellent. And not only you show that the way you OBE developed through years and success and challenge. And I recognize your team located in very far isolated, but you are so innovative. You know, your team always innovate and adopt digital technologies, social media in very early stage to promote your product. I think that's a very important lesson for our participants and business and government official or participant today. For Vietnam, thank you so much, and I will translate briefly to our participant about my message from your presentation. Xin cảm ơn cô Darlene Ray, cô giám đốc của OBE Organic. Thì như các bạn biết thì một cái bài rất là tuyệt vời. Mặc dù tôi sống ở Úc hơn 15 năm, lần đầu tiên tôi nghe, tôi hiểu được rõ được cái câu chuyện là nuôi bò hữu cơ ở Úc, ở giữa vùng sa mạc như thế, mà đặc biệt trong một cái doanh nghiệp, một cái hộ gia đình ở làng đó có 100 người, mà cái doanh nghiệp thì có 10 người, rất là nhỏ, nhưng mà họ vận hành, họ bán cái thịt bò organic khắp thế giới, rồi họ đi quảng bá các thị trường, rồi thì họ dùng những cái phương pháp truyền thông marketing, ứng dụng cái marketing trong quản trị chiến lược kinh doanh. Đặc biệt là tôi rất hứng thú những câu chuyện cô chia sẻ, như những làm sao chuyển cái thông điệp, những cái thông điệp của chúng ta để đi đến bán cái hàng ra nước ngoài. Ví dụ mình lấy cái đồng bằng hay là biển hay là cái gì mình nghĩ nó là đại diện cho chúng ta thích, nhưng mà ra bên nước ngoài người ta không biết. Ví dụ như lấy cái Outback của nước Úc là một cái sự phổ biến nổi tiếng của nước Úc, là người ta Outback ai cũng biết, nhưng qua tới Ả Rập, qua tới Trung Quốc người ta không biết. Thì hoặc là dùng những cái hình ảnh, tại sao không lấy hình ảnh của người Úc đưa lên cái hàng, cái nhà sản phẩm, mà lại lấy hình ảnh của người Trung Quốc hay là người ở Ả Rập Saudi. Rồi đặc biệt là việc ứng dụng digital marketing trong cái quản trị cái sản phẩm, một cái chuỗi supply chain cung ứng rất là phức tạp như thế, thì với một cái doanh nghiệp rất là nhỏ, 10 người, nhưng mà bán ra được cái thịt bò khắp thế giới, đó là điều rất là một cái bài học tôi nghĩ rất là tuyệt vời. Xin cảm ơn cô Darlene, và cảm ơn các bạn học viên. Thì phần lại tôi xin nhường lời cho Khang là sẽ điều phối cái phần thảo luận. Khang sẽ sinh hoạt với chúng ta cái cơ cấu tổ chức của buổi thảo luận hôm nay thế nào với Khang. Thank you, Darlene. I will leave to Khang. He is our Mekong Organics member. He will chair the discussion. He will inform how the discussion is organized, and I leave to him, and I will actively
stay here and learn the rest of the process. Like I learned OBE said, you collaborate actively. That's and I stay here. Khang, it's time for you, Khang. Cảm ơn thầy Kiền. Thanks, Mr. Kiền, for your translation. Hi, Darlene. So I'm very glad to translate for your discussion. Actually, after your presentation, I do follow your fan page. Thank you. Yeah, it's great with a lot of images and videos. So I will describe a little bit about this section. It's a discussion section. So in this section, we will go through some questions on the chat box, and then we will move to questions on the Google form, and then we may receive some questions directly from the participants. Yeah, is that clear? Yes. Okay. Chào các anh chị học viên trong lớp hôm nay. Thì sau cái bài giảng của cô Darlene thì cũng hy vọng là mọi người có một cái góc nhìn toàn cảnh về cái ngành công nghiệp thịt bò hữu cơ tại Úc, và cách họ xuất khẩu cũng như là làm marketing như thế nào. Thì tiếp theo đây thì mình sẽ vào cái phần gọi là phần thảo luận. Thì một số bạn thì bạn ốc có gửi cái đường link Google Form để mình có thể là mình trả lời 3 câu hỏi từ cô Darlene, cũng như là mình đặt câu hỏi trên đó. Yeah. Thì sau đây thì mình có thể mình sẽ đi trực tiếp vào cái câu hỏi ở trên phần chat box. Sau đó mình sẽ tới phần câu hỏi trên Google Form, và cuối cùng là sẽ là cái phần câu hỏi trực tiếp từ các học viên. Dạ, sau đây là phần share màn hình Khang. Okay, yeah. So hi, Darlene. So we collected some questions from the chat box as well as like from the Google form. So firstly, we'll jump into the chat box. So you can see the first question, right? Is that clear? Yes. Yeah. So as I said to everyone, we have just 10 staff and we consider ourselves a family business. We're family farmer owned. Yep. You can so you can answer the whole question and then I will translate everything. Yeah. Okay. So what's the most important thing first? Well, I think it's to choose your markets carefully and don't overpromise and underdeliver. So if you go to a trade show and someone wants to order 100 kilos, you don't have to give them 100 kilos. You can only give them 10 kilos and you can get that right. And then you can give them 20 kilos and 30 kilos and 40 kilos. Okay, so that means like market selection is the most important thing, right? So that's what. Yes, I think so. And I think it's very important that you don't have to change your product. You have to find a market that wants to buy your product. So sometimes we have a product that we think is not good enough for export. And so we try to invest in our production to make the product better to appeal to customers in Dubai, where there may actually be a better market for your product in Fiji or China or Japan. So we have to, I think, understand who wants our product and what product they want and deliver the product that they want as opposed to the product that you think that they want. Okay, thank you. Thì về câu hỏi đầu tiên từ cái khung chat box là đối với một doanh nghiệp gia đình thì làm sao cô có thể quản lý mọi thứ từ sản xuất, chế biến đến marketing, và đâu là điều quan trọng nhất để thực hiện. Đầu tiên thì cô Darlene cũng trả lời
là thì doanh nghiệp của Ngô là doanh nghiệp gia đình, là gồm có 10 thành viên, chủ yếu là các thành viên trong gia đình. Và ở đây thì cô cũng nói là cái điều mà quan trọng nhất thì trong những cái hoạt động chẳng hạn như sản xuất, chế biến đến tiếp thị, thì cái điều quan trọng nhất theo cô là cái việc mà mình sẽ chọn cái thị trường. Trong cái phần marketing tiếp thị là mình sẽ phải có cái phần đó là chọn thị trường như thế nào. Chẳng hạn như cô đưa ra một cái ví dụ, chẳng hạn như là cô có rất nhiều cái dòng sản phẩm từ thịt bò, và cô cũng phải xem coi những cái thị trường mục tiêu chẳng hạn như Dubai, Trung Quốc hoặc là Mỹ, xem họ sẽ thích cái dòng sản phẩm nào, từ đó sẽ chọn ra cái sản phẩm nó phù hợp. Chẳng hạn như nãy cô có chia sẻ là Dubai thì họ sẽ thích cái hình ảnh như thế nào, Trung Quốc thì họ thích cái ngôn ngữ như thế nào, hoặc là Mỹ họ sẽ thích cái cách ăn như thế nào. Từ đó mình sẽ chọn ra, rồi mình sẽ làm những cái chẳng hạn là mình làm cái bao bì để nó phù hợp hơn, hoặc là những cái ngôn ngữ tiếp thị nó sẽ phù hợp hơn cho người tiêu dùng. I might add as well an example where you could produce some vegetables that you want to export, and you may think you have to create a retail pack. But if you go to Dubai, you go to Gulf Food and you speak to importers, they may say they want to do the retail packing in Dubai and they just want you to send them cartons of vegetables. So you could have spent 6 months or 1 year developing a retail pack in Vietnam. When the customers in Dubai don't want that, they want a wholesale carton of the product. So I think it's very important to go into export markets and explore the opportunity, and then come back to Vietnam and give the customers what they want, not what you think they want. Okay, thank you, Darlene. Cô Darlene cũng có đưa ra một cái ví dụ, chẳng hạn trong trường hợp này cô đưa ra là về rau củ quả đi. Thì nếu mà mình không có nghiên cứu thị trường trước thì chẳng hạn như trường hợp này là mình sẽ bán cái sản phẩm này ra, mình sẽ cho vào bao bì rồi mình bán ra bên đó thì có những trường hợp người ta sẽ không nhận, mà người ta sẽ mua những cái sản phẩm gọi là mua sỉ, mà mình bán lẻ thì đôi khi người ta không có nhận, hoặc đôi khi mình mua bển thì cái bao bì của mình chưa chắc nó phù hợp với cái thị hiếu của người bên đó. Thì quan trọng là mình phải nghiên cứu cái thị hiếu của người, có cái đối tượng bên đó như thế nào, để bắt đầu mình mới bắt đầu mình sản xuất, cũng như là mình làm những cái công đoạn tiếp theo. Thank you, Darlene. So we may move to questions from the Google form. I think we just have a few. Okay. So I will. Okay. Slideshows. Okay. Yeah. So the first question. Okay. So yeah, compare like the OBE beef with other, beef brands in the market. So what are the advantages, or what are your strengths compared to them? Yeah. So OBE Organic Beef is produced in the pure heart of Australia. And whilst there is organic beef production in other parts of the world, like in South America and also New Zealand, those production regions are different to Australia in that they have different herbs and grasses. So the flavour in our beef is created by the 250 species of native herbs and grasses in Central Australia. Our product is also certified organic, and it's reasonably complicated to become certified organic. It means that our animals have always grazed on certified organic pasture, and they have never received hormones or antibiotics. Our product is also available around the world for 52 weeks a year. So in some parts of the world, you can access beef or organic beef for 6 to 8 months, but not for 52 weeks of the year. And it makes our meat very attractive in the US. Our product is well known in the US for being grass-fed and certified organic and available for 52 weeks of the year. And also another advantage to Australian beef over other beef from the rest of the world is that we have very good market access.
So what I didn't mention is that you not only have to have the right product at the right price at the right time, you also have to have the luxury of having market access, and Australia enjoys good market access to countries right around the world. So that means like good market access. That means like the policy from the government, or what is the So that means that we can export to Dubai or Saudi Arabia or Malaysia or Japan relatively easy. But there are countries in South America that can't export to China at the moment. So there may be technical trade barriers that prevent other countries from exporting, which we don't have those problems in Australia. Okay, thank you. Với cái câu hỏi từ Google Form của mình, cái câu là lợi thế của thịt bò OB là gì so với cái sản phẩm thịt bò khác trên thị trường. Thì ở đây thì cô Darlene cũng đưa ra rất là nhiều cái lý do. Chẳng hạn cái lý do đầu tiên đó là cô sẽ nói là cái vùng đất này là cái vùng trung tâm của châu Úc, thì nó sẽ khác so với cái vùng đất mà chẳng hạn như ở Nam Mỹ hoặc là ở New Zealand. Bởi vì ở đây cái thổ nhưỡng nó khác, thì nó sinh ra cái cây, cái loại cỏ nó cũng khác, thì từ đó thì cái chất lượng thịt cũng sẽ khác. Thì cô cũng đề cập đây có tới khoảng 200 loại cỏ. Ở bên cạnh đó thì cái thịt bò OB này, thịt bò đã được chứng nhận hữu cơ, thì chúng ta có thể thấy là được chứng nhận hữu cơ của Mỹ, của NASA và cái chứng nhận hữu cơ xuất khẩu. Bên cạnh đó thì chắc chắn là cái sản phẩm này nó không có sử dụng hormone trong quá trình chăn nuôi. Thì bên cạnh đó thì bên công ty của cô thì cũng đảm bảo là cái sản phẩm này nó tương đối là nó thuận lợi để mà mua, tức là nó không phải là nó bị hiếm. Chẳng hạn là trong một năm là có tới 22 tuần là có sẵn cái sản phẩm này, thì tính ra nó khoảng là hay là tính là 3 tháng đi, là cái sản phẩm này nó luôn có thì cũng hay ngán, nhưng mà nó sẽ tương đối là nó có sẵn để người ta tiếp cận, đặc biệt là thị trường của Mỹ. Thì bên cạnh đó cô cũng có đề cập tới một cái vấn đề, đó là về cái việc tiếp cận thị trường quốc tế của Úc nó sẽ tương đối nó thuận lợi hơn so với quốc gia khác. Thì cái phần này thường là nó sẽ phụ thuộc vào cái chính sách của chính phủ khi mà họ ký các hiệp định thương mại tự do với các quốc gia khác. Thì nếu mà quốc gia nào họ ký nhiều thì tất nhiên cái sản phẩm của họ sẽ đi tới các quốc gia khác dễ hơn. Thank you, Darlene. So we move to the second question. I can read this question for you. Yeah, is that possible to cooperate with the OBE to do organic cow or buffalo or livestock farming in Vietnam? And if yes, so what are the requirements to do that? For example, like about the soil, the weather, and other activities after that. So we're certainly open to cooperation and collaboration around the world, and I'm not familiar with livestock production in Vietnam. Interestingly, we were invited to Mongolia in 2018 by the Mongolian government, and myself and my colleague Ross McKenzie travelled there to provide insights, to observe, and also to provide insights on the development of organic beef production in Mongolia. So we would be happy to consider something like that. Okay, thank you. Câu trả lời của cô Darlene thì hiện tại là cô Darlene cũng chưa có biết tới nhiều về cái ngành chăn nuôi tại Việt Nam. Thì nhưng mà cô Darlene cũng có hiện tại là OBE hiện tại là đang có một cái dự án hợp tác với chính phủ của Mông Cổ từ năm 2019. Thì cái dự án này cô cùng với đồng nghiệp của mình là đi qua bên Mông Cổ để cũng như hỗ trợ cái người bên đó, giống như là hợp tác với bên đó, đồng thời cũng để hiểu được cái insight, tức là cái sự thật ngầm hiểu của cái khách hàng bên đó, xem họ suy nghĩ như thế nào. Chẳng hạn như khi nãy cô Darlene cũng có nói về cái việc là lấy cái hình ảnh của cái sa mạc của Mông Cổ thay vì cái hình ảnh của sa mạc Úc, để người Trung Quốc người ta
thấy dễ hiểu hơn so với họ hiểu về cái đồng cỏ Úc như thế nào. Yeah, so yeah, hi Darlene. I think in Vietnam we do have cow, and we do have a lot of animals, and yeah, we hope like you, if after the COVID-19 you can come to Vietnam and yeah, have a chance to visit this land and understand I would more. welcome the opportunity. Yeah, thank you. Thì cũng hy vọng là cô Darlene sẽ qua Việt Nam mình để có thể tham quan cũng như là hợp tác với người Việt Nam mình để có thể phát triển những cái dự án bò hữu cơ tại Việt Nam. Okay, we move to the next question. Thank you. And, I would like to introduce Tony Harmon. He's the Australian consulate for agriculture at the Australian Embassy in Hanoi. He joined our event today. Yes. Are you there, Tony? Okay, I see him in the list, and then okay, just introduce in case. Yes. Continue, Khang. Okay, Yes. yeah, cảm ơn thầy. Now we move to the next question. Yeah, in Vietnam, you know, there are a lot of small, you know, farms. So how can they, you know, apply the organic farming techniques and sell that product maybe to the domestic market, and then how can they move, you know, to international market? So in Australia, we're very lucky to have support from the Australian government for SMEs or smallholders that would like to export. And there are programs that we would tap into. So I would imagine similar programs exist within the Vietnam government to enable smallholders to export. It's difficult during COVID, but if we look beyond COVID, I would encourage farmers to visit important trade shows, particularly Gulf Food in Dubai. I think that's one of the best trade shows in the world. It's very easy to get to. It's not too expensive to attend, to understand what customers are looking for around the world, and really to lean on the Vietnam government representatives in export markets around the world. Also, can you name again like the trade show in Dubai? Gulf Food. Okay, Gulf Food. Okay. And we also have a number of trade shows in Australia, and I would encourage you to speak to the Australian government representatives in Vietnam. But I think that's the best way to understand customer requirements in export markets. Okay, thank you, Darlene. Thì câu thứ ba là làm thế nào để ứng dụng kỹ thuật chăn nuôi và bán sản phẩm hữu cơ với điều kiện nông hộ nhỏ Việt Nam. Cô Darlene cũng chia sẻ dựa trên cái góc nhìn của cô là khi mà cô nhìn thấy ở nước Úc, tức là ở nước Úc ở nước Úc thì chính phủ họ có những cái chương trình dành cho những cái nông hộ nhỏ. Ở Úc thì ở đây thì họ có thể là họ tiếp cận được những cái chương trình hỗ trợ của chính phủ nó tương đối dễ. Thì ở Việt Nam cũng có thể có những cái chương trình này, hoặc là có thể là cô có thể là đề xuất thêm một cái nữa là mình có thể đi hội chợ để mình xem là cái khách hàng người ta cần cái gì. Nếu mà cái trường hợp mà xuất khẩu trong nước, bán trong nước thì mình có thể đi xem những cái hội chợ trong nước. Chẳng hạn như nếu về cái kinh nghiệm cá nhân của bản thân mình thì mọi người có thể đi tới hội chợ Food Expo tổ chức vào tháng 11 hàng năm ở thành phố Hồ Chí Minh, thì tới đó mình có thể mình xem mình biết. Còn cô Darlene thì cũng có đề xuất một cái hội chợ là ở Dubai. Cái hội chợ này nó gọi là Gold Food, là thực phẩm vàng. Ở Dubai thì cô nói là cái chi phí đi qua đây thì nó cũng tương đối nó không có mắc lắm. Thì cô cũng nói là nếu mà cái trường hợp nếu mà chẳng hạn như mình nghĩ tới cái việc mà xuất khẩu đi,
thì có thể là mình cũng nên tiếp cận cái chẳng hạn như ở Úc thì có như thầy Kiện có nói là có một đại sứ quán ở đại sứ quán Úc, thì có thể mình sẽ tiếp cận ở đó để mình có thể hỏi người ta xem cái cách bán như thế nào, rồi từ đó mình có thể là mình xem là cái cách mình canh tác như thế, canh tác là mình chăn nuôi như thế nào để mình cho nó phù hợp. Okay, thank you. I might also add that smallhold farmers in Vietnam should be aware of importing country requirements, and by that I mean halal certification if you're considering opportunities in Muslim markets like Singapore or Malaysia, Indonesia, and throughout the Middle East. I think the market opportunities are huge, but we must be aware that there are many requirements around halal certification, and encourage farmers to explore those requirements early on in their export journey. Yeah, thank you, Darlene. Thì cô Darlene cũng có thêm một cái chi tiết đó là đối với những thị trường xuất khẩu thì có thể là mình sẽ tiếp cận với những thị trường tương đối nó gần mình đây, chẳng hạn như Đông Nam Á. Thì ở đây chẳng hạn như có Singapore, Indonesia hoặc là Malaysia. Thì ở đây những cái quốc gia này họ có cái nhóm dân tộc người đạo Hồi. Thì cái đạo Hồi thì họ thường là những cái người này họ sẽ cần cái sản phẩm phải có chứng nhận halal. Tức là halal là một cái chứng nhận mà cái sản phẩm nó phải được chế biến và xử lý theo cái cách của người Hồi giáo. Cũng tương tự như giống như những cái thị trường khác thì mình cũng phải tìm hiểu xem nó có những chứng nhận gì để mình vào được cái thị trường đó, và mình sẽ chăn nuôi cũng như là mình xử lý cái sản phẩm theo đúng như cái thị trường đó họ cần. Okay, thank you, Darlene. Now we move to, I think, some more questions. I will read the question for you. Cows, they often get, easily get infectious diseases or viral diseases. And so how can we prevent those diseases without using antibiotic products? That's a very good question, and it is an example of one of our competitive advantages with OBE Organic, in that our cattle are raised in a very remote part of Australia, which is dry. So as I said at the start, the rainfall in this part of Australia is between 50 to 100 millimetres per year, which means that it's not an environment where parasites grow easily. And so there is no need, the cattle typically don't get sick, and there's no need for the use of antibiotics in our herds. I appreciate that's very different in tropical environments. It's much more complicated, but it is something that we don't have to worry about in Australia, in our production region. Okay. So do you have any suggestions or recommendations for those farmers if they want to treat the cows? Yeah. I'm probably not the right person to direct those questions to, but we would have, if you approach the Australian government, we would have scientists in Australian laboratories working on those solutions now. We have a program in Australia called Antimicrobial Stewardship, and there are many people in Australia working on reducing the use of antibiotics in Australia's beef herd. And I'm sure there is many learnings from that project that could be shared with farmers in Vietnam. Yep. I think it would be great if you could share that information on the chat box. Yeah, thank you. Đi về cái câu hỏi tiếp theo đó là bò hay bị nhiễm các bệnh truyền nhiễm hoặc bệnh do virus. Vậy làm thế nào chúng ta có thể phòng trừ dịch bệnh cho bò để không phải lúc nào cũng dùng thuốc kháng sinh phòng trị bệnh? Thì ở đây về cái chuyên ngành của cô Darlene ở đây thì cô không phải là một cái người chăn nuôi trực tiếp, nhưng mà cô cũng có một số cái thông tin cho mình, chẳng hạn như là về cái điều kiện tại Úc thì cô cũng có nói là đây là một cái điều kiện mà nó tương đối là nó thuận lợi cho cái việc nuôi bò, đặc biệt là bò hữu cơ ở đây, tại vì ở đây cái điều kiện nó tương đối là ôn đới và cái khí hậu đây tương đối nó khô. Cái như cô có nói là lượng mưa hàng năm của nó cũng khoảng từ 40 đến 100 mm năm, đây nó cũng không có nhiều lắm.
thì nó không có ẩm ướt thì côn trùng dịch bệnh thì nó cũng không có phát triển nhiều, thì từ đó mà bò nó cũng không có bị bệnh nhiều, mà người ta cũng không cần phải sử dụng cái loại kháng sinh. Thì đây là một cái lợi thế của nước Úc. Thì cô cũng có nói là cô cũng có thể chia sẻ một cái vài thông tin cho chúng ta về cái hình như cô có chia sẻ trên cái khung chat box, cái khung chat box về cái đường link để mà chúng ta có thể xem được cái thông tin về cái cách mà một số người ở Úc họ cũng sử dụng cái phương pháp mà không có sử dụng cái thuốc kháng sinh cho bò. Yeah, thank you, Darlene, for your sharing. So please wait for me because I need to refresh this page to see if we have more questions. Yeah. Oh, yeah. Okay. So can we move to the next question? Yeah. Yes. Yes. The next question is are there any OBE products available in the Vietnam market? I think they specify like in the north of Vietnam. Yeah. If yes, which are marketing channels or supply channels that you use with digital technologies to promote your products? Mm-hmm. Yeah. So I'm going to put links to the websites in the chat box where our product is available from two businesses, foodsack.com and Ding Fong. I think Ding Fong's details are already in the chat box, but I'll put it in again. Let me find the chat box now. Where's that gone? So our product is available in Vietnam. I can't tell you specifically if it's available in the northern parts of Vietnam. And both businesses that we supply, you can purchase our product online. So I encourage you to jump on their websites. Let me get the other website for you, and to engage with them to try and access our product from wherever you're located in Vietnam. Okay, so and another question is, yeah, so that means like they can buy, the product directly from website, right? They can, yes. Yes. So now, like, are there any retailers in Vietnam that they do have your products, or just like Yes. those suppliers? Yeah. No, so I believe that those suppliers also do supply some retailers in Vietnam, but I would encourage you to contact them directly. They're best place to tell you, to find out where you live and then direct you to the closest place to purchase our product. Yes, thank you. Thì trả lời cái câu hỏi tiếp theo là bò hữu cơ OBE hay các sản phẩm bò hữu cơ có thể bán tới người tiêu dùng ở vùng miền núi phía Bắc như Thái Nguyên hay chưa? Thì câu trả lời này thì cô Darlene cũng chia sẻ là hiện tại là sản phẩm là đã có được 2 cái đơn vị phân phối tại Việt Nam, đó là Food Sạch và công ty Đỉnh Phong. Thì mình cũng hy vọng là có bạn nào hỗ trợ chia sẻ cái website này. Như cô Darlene cũng có chia sẻ cái website. Thì về cái kênh bán hàng thì cô Darlene cũng chưa có rõ là hiện tại là họ bán vào cái kênh siêu thị hay là kênh truyền thống hay không, nhưng mà mọi người có thể là liên lạc trực tiếp với cái website là Food Sạch hoặc là Đỉnh Phong, thì có thể là đây họ sẽ cho mình đặt hàng cũng như là ship hàng mình trực tiếp luôn. Thì bây giờ với cái công nghệ thì nói chung là mình có thể mình mua được cái sản phẩm ở bất kỳ đâu ở Việt Nam. Quan trọng là cái sản phẩm mình được bảo quản như thế nào thôi, bảo quản như thế nào trong suốt cái quá trình đó. Thank you, Darlene. And we move to the next question. So yeah, some people they heard that some farmers in Australia
they like to access to internet or mobile phone network. So they just wonder how can they and you manage your business without those useful things. Yes. So most people have access to the internet in their house, but most farmers in our supply chain don't have access to a mobile phone network. So if they have a mobile phone, they can call via Wi-Fi calling if they're close to the homestead. But if they're on the farm, and these farms are very, very, very big, then they have to use the HF radio. Yeah, so that is that kind of technology, right? So you mentioned about the radio, like what is the technology? So that's the old-fashioned technology where you yeah. HF radio. Okay. Vậy cái câu hỏi tiếp theo là nếu mà cái trường hợp khi không có mạng thông tin cũng như là không có điện thoại thì việc điều hành doanh nghiệp ở Úc như thế nào đối với những cái nông dân ở đây? Thì cô Darlene cũng có nói là thì ở đây cái sử dụng wifi á, thì chủ yếu là sử dụng ở trong nhà thôi, hoặc là cái gần khu vực trong nhà thôi. Thì nếu mà trường hợp mà nông dân họ đi ra ngoài thì diện tích ở đây rất là lớn, thì tất nhiên là đi là không thể nào mà bắt được cái sóng wifi nữa. Thì ở đây họ có cái máy bộ đàm, để họ có thể liên lạc được với nhau để thông tin với nhau. Từ đó họ có thể là quản lý được, có thể là điều hành doanh nghiệp có thể từ xa, không cần phải thông qua cái mạng wifi, cũng như là có thể là cái gói data ở nước ngoài nó cũng tương đối nó mắc. Okay, thank you, Darlene. Yeah, so we move to the last two questions, and we will move to the direct questions. Recently, we would like to buy cow breeds from Australia, and the questions are, do you have those breeds available or not, and what documents or processes do we need to bring them back to Vietnam? I am aware that Australian cattle genetics are desirable in Vietnam and in other parts of Asia, and so it's exciting to think that Vietnamese farmers are keen to source genetics from the Australian beef herd. OBE Organic does not sell genetics or live export, but we do have many people in Australia who do that, and I would encourage you to reach out to the Australian government representatives in market to find out who are the exporters that export live cattle into Vietnam and also genetics into Vietnam, and they will be best placed to explain what documents and processes are needed. Yeah. That means like the farmers, they or even operators, they may need visit like the you said that like representatives, right, in the market, like from Australian embassy, right? So Austrade, or there's probably you have an Australian Government Department of Agriculture representative, but there certainly be an Austrade representative that would be able to help you with that inquiry. Yeah. So that means that they have to reach to department in Australia, right, to ask directly. So you would approach the diplomats, the Australian diplomats in Vietnam, and then they would be able to give you a recommendation for who to speak to in Australia. Yeah. Oh, hi, Tony. I think you can answer this question. Yeah. Yes, hello, everyone. And I'm very sorry, when Kien threw to me earlier, I had some IT problems. I'm just working off my phone here, and I had trouble flicking on the video. But congratulations on
a very good event, another very successful event, and one that's very topical, as reflected by the huge interest here, and a very good presentation from Darlene about a very exciting business, OB, and one that in Australia we're very proud of, and from the Agriculture Department, it's one that we've had a long association with. So if anyone wants to contact myself or has any questions about technical market access issues, by all means, contact me at the Australian Embassy. You'll be able to get details from Kien, and we're most happy to put you in contact with officials in the Australian government. And we work very closely with Austrade here in market as well to try and encourage trade. So thank you very much, everyone. A wonderful event, and I'm very pleased to be able to join you today and listen to the discussion, which has been very interesting. And we wish people all the best as this important trade grows. Yeah, thank you, Tony. Thank you, Tony. That's one Vietnamese private firm or business. They request Mekong Organic to look for a potential exporter for cow dairy, about 2,000 cows to Vietnam. They are looking for to buy, cows for dairy, products in Vietnam. I will introduce them to you, or I will, after this, I will approach you for further advice. Thank you. Yeah. Ok, cảm ơn thầy. Thì trả lời cái câu hỏi hiện tại chúng tôi muốn mua bò giống về nuôi tại Việt Nam thì có bán giống bò không, và cần làm những thủ tục thế nào để mua? Thì câu hỏi này sẽ có hai phần trả lời từ cô Darlene và cũng như Tony. Về phần đầu tiên thì cô Darlene cũng nói là hiện tại thì cái nguồn gen mà bò ở Úc thì rất là nhiều quốc gia ở châu Á thì họ cũng muốn mua về, đặc biệt ở Việt Nam cũng có. Thì cô cũng nói là có thể liên lạc những cái đơn vị, chẳng hạn như là có Tony thì là đại diện đại sứ quán của Úc tại Việt Nam, thì thầy Kiền cũng nói là thầy sẽ giới thiệu cho mình cái cách để liên lạc với Tony. Rồi, cảm ơn thầy Kiền. Okay, now we move to the last question. Yeah, in your opinion, what is the most difficult or challenging thing of raising organic beef, and how about the food, for feeding them? Yeah, and should we produce the feed by ourselves, or we have to buy that from like from other brands? Yes. Thank you for the question. Raising livestock in the pure heart of Australia, there is no supplementary feed that is used. The cattle choose their own diet. So there is no tractors, there is no seed that's put in the ground. The grasses grow naturally as they've been growing for thousands of years, and the animals graze on the grasses and they choose their own diet. As I mentioned, one animal has approximately 1 square kilometre to choose their own diet. So it's not necessary for OBE Organic to supplementary feed. Okay, so do you think that yeah, so the question mentions about the most difficult thing. Do you think that is the food, or yeah? So from a farmer's point of view, maybe the weather, because we have a lot of extremes in Australia. It can be very hot and it can be very dry, and then we can have flooding rains. That's probably difficult to manage. From an exporter, so I'm the managing director, I'm the boss of an export business. One of the biggest challenge that I have is technical market access. So we export to many destinations around the world, and the government regulations changes quite regularly for those markets. And so we could have $100,000 business or $1 million business into a market today,
and then tomorrow the government could change their rules, and it makes it very, very difficult for us to continue to export there. I've got another example, but perhaps translate that first. Yeah, okay, thank you. Câu trả lời của cô Darlene thì về cô Darlene thì không phải là người chăn nuôi trực tiếp, nên cô Darlene cũng đưa ra ý kiến của cô, đó là có thể là ở đây cô nói là về cái văn hóa, cái văn hóa là cái khí hậu là một trong những cái yếu tố mà nó tương đối nó quan trọng, cũng như là nó hơi khó để mình chọn mình nuôi bò hữu cơ. Bên cạnh đó thì giống như cái câu 1 lúc nãy thì cô có nhấn mạnh là cái việc chọn thị trường là một trong những cái việc nó tương đối nó sẽ rất là khó khi mà mình làm cái bò hữu cơ, nó sẽ khác với nuôi bò thông thường. Thì cũng bởi vì chẳng hạn như là mình cũng phải biết được cái thị trường đó bên đó như thế nào, và mình cũng phải cần biết được là những cái quy định cũng như là luật pháp của quốc gia nó như thế nào. Chẳng hạn như nếu mà trường hợp mà cái luật nó thay đổi thì nó sẽ gây rất là khó khăn cho cái việc mà chúng ta có thể là chúng ta xuất khẩu ra nước ngoài. Thì bên cạnh đó thì cô cũng có nói là về cái thức ăn ở Úc, thì ở đây thì thì do là cái diện tích đất nó tương đối rộng đi, và ở đây người ta không cần phải trồng cỏ, thì cỏ đây là cỏ tự nhiên, thì con bò nó có thể nó tự nó ăn, nó không cần phải cho thêm thức ăn gì. Okay, yeah, you can keep going. Yeah, the example that I'll give you is we have certification from the Australian government to export our organic beef, but we need additional certification to get our product into the USA, which is another audit and another cost on our family farmers. We see a lot of opportunity in South Korea, but we don't have we can't export our organic beef to South Korea without additional certification, which is costly and timely. So we believe in free trade, and in the perfect world, we would be able to export our product all over the world. But there are trade barriers, which means that it makes it more difficult to export to markets like South Korea, for example. Oh, that means like you can't use USDA, right, certificate when you. Okay, so because of the trade barriers of South Korea. Okay. Cô Darlene cũng đưa ra cho chúng ta một cái ví dụ về cái trường hợp là cô nói về cái việc mà chọn thị trường. Ở đây thì cô cũng có nói là khi cô chọn thị trường thì cô cũng chẳng hạn như thị trường Mỹ thì cô cũng phải lấy được cái chứng nhận hữu cơ của Mỹ. Thì cái chứng nhận hữu cơ của Mỹ thì nó sẽ nó làm tăng cái chi phí lên. Thì ở đây thì cái doanh nghiệp của cô là doanh nghiệp gia đình, thì những cái chi phí này sẽ tương đối là nó cao so với cái ngân sách của gia đình cô đang có. Bên cạnh đó thì cô cũng nói một cái ý kiến cá nhân thôi, tức là cô rất là tin vào cái thương mại tự do, tức là cái thương mại ở đó là các quốc gia là mình xuất khẩu qua lại lẫn nhau thì không cần phải có hàng rào thuế quan, nhưng mà thực sự là mỗi quốc gia họ đều có cái hàng rào thuế quan. Chẳng hạn như cô nói là ở Hàn Quốc đi, chẳng hạn như là ở đây thì họ không có chấp nhận cái chứng nhận hữu cơ của Mỹ, họ chỉ có thể chấp nhận chứng nhận hữu cơ của Hàn thôi. Thì bắt buộc là nếu mà doanh nghiệp của cô muốn xuất vào đây thì phải xin cái chứng nhận hữu cơ của Hàn, nó lại tốn kém thêm. Bên cạnh đó thì nó có thể gặp cái gọi là cái hàng rào thuế quan, thì khi mà cái sản phẩm của cô mà bán vào thị trường này thì chắc cái sản phẩm này sẽ bị đánh thuế cao, chắc chắn cái giá nó sẽ cao hơn so với cái sản phẩm bò hữu cơ trong nước. Okay, thank you, Darlene. So I think we have we're done on the questions on the Google form. So now we move to I think direct questions. Okay. Dạ, xin chào anh chị. Thì bây giờ mình có thể là mình sẽ chuyển qua cái phần gọi là câu hỏi trực tiếp dành cho cô Darlene.
Dạ, xin mời anh chị giơ tay ạ. Something went wrong. Please try again. Hoặc là nếu trong thời gian này anh chị chưa có câu hỏi thì có thể là mình sẽ lướt qua cái phần câu trả lời từ Google Form về 3 cái câu hỏi mà cô Darlene có đưa ra cho nhóm. Xin lỗi, em xin có câu hỏi được không? Dạ, dạ được. Mời anh. Mời anh Vũ phải không? Anh bật tiếng lên, anh bật tiếng lên, dạ, bật cái mic lên. Bật cái micro lên đó anh. Nhấn vào cái màn hình nó có cái góc ở trên bên phải, nó có yêu cầu. Ok. Dạ, hiện tại bên anh bị mở gì hai lo hay sao? Có thể anh mở cái điện thoại đó, cái điện thoại của anh có mở cái Zoom không? Dạ. Em cũng có xin hỏi cái thông tin là hiện tại bây giờ ví dụ như bên chỗ cô Darlene là nuôi bò thịt không, hay là có nuôi bò sữa không ạ? Và nuôi bò thịt thì hình như trong cái giới thiệu này là cô chỉ nuôi bò thịt, không biết là cái vấn đề nuôi bò sữa thì bên đó có cô đã từng nuôi chưa, và nếu nuôi thì cái sản lượng sữa như thế nào? Anh cho em hỏi tên của anh là gì anh? Dạ mấy anh nghe không ạ? Dạ nghe anh ơi. Anh cho em hỏi tên của anh là gì anh? Em Alo. Dạ. Anh nghe không? Dạ anh. Dạ nghe anh ơi, vẫn nghe. Anh nói cho em biết tên của anh là gì anh? Em tên là Nguyễn Công Vũ ạ. Em từ OFC. Dạ rồi, cảm ơn anh Vũ. Hi Darlene. So we have a question from a participant. His name is Vũ, and he wonders whether you raise dairy cows or not, and about like the quantity of milk per year. So it's more about technical information. Yeah. We don't do any dairy cows or milk products. However, there is a healthy production of organic dairy products in Australia. I consume organic milk from my local supermarket, and I believe perhaps there is some Australian dairy products that are organic that are exported, but we are not involved in organic dairy production. Okay, thank you. Dạ chào anh Vũ. Thì hiện tại thì cái doanh nghiệp của cô Darlene là cô chỉ tập trung vào cái sản xuất thịt bò thôi. Hiện tại thì cô cũng chưa có nuôi bò sữa. Thì cô cũng nói là ở bên bên Úc thì ở đây cái sữa mà hữu cơ nên nó rất là tốt, và cô cũng thường mua cái sản phẩm này tại những cái chợ địa phương á để cô sử dụng. Dạ. Không biết anh có chia sẻ thêm với anh Vũ là ở đây nhà tôi cũng vậy, xài cái sữa bò hữu cơ không, hầu như đây có phổ biến. Thì cái chương trình của mình đó là tới ngày tháng 2 đó có các cái chuyên gia trình bày vào cái chương số 9 đó, thì sẽ có một cái cô Wendy, cổ sẽ nói về nuôi bò sữa hữu cơ tại Úc ở vùng Victoria đó. Thì anh cũng chờ tới buổi đó nữa thì anh sẽ nghe câu chuyện bò sữa nó sẽ đầy đủ hơn. Tôi sẽ đặt hàng cô đó nói nhiều về cái nuôi bò sữa. Thì hồi nãy thì tôi cũng trả lời cho anh Tony là ảnh là lãnh sự phụ trách nông nghiệp của Bộ Nông nghiệp Úc đặt ở Hà Nội.
thì tôi cũng có gửi thông điệp của anh hỏi vấn đề bò đó. Thì tôi cũng sẽ gửi cho ảnh, thì ảnh sẽ chuyển đến Australia hoặc là những cơ quan mà người ta biết, những người mà doanh nghiệp có thể xuất khẩu bò, thì lúc đó nếu có tôi sẽ chuyển thông tin đó anh. Dạ. Dạ rồi, cảm ơn anh Vũ. Dạ. Thank you so much. Dạ, vậy mời anh chị tiếp theo. Không biết hôm nay có chị ở bên Một Đồng không? Chị Thịnh bên Một Đồng thì có thể Chị Thịnh chuyên con bò sữa. như chị Thịnh không thấy trong danh sách thầy ơi. Lúc này có thấy chị Thịnh, nhưng mà sau đó hiện tại là không. Có. Ok, rồi chị Thịnh đặt câu hỏi đi. Dạ vâng, bởi vì là em vừa làm vừa học cho nên là em phải tắt video ạ. Ở đây thì em cũng có nghe bài giảng của cô, và em cũng thứ nhất là đối với cái mô hình chăn nuôi bò sữa bọn em tại Việt Nam ấy, thì em cũng muốn tìm hiểu thứ nhất là về cái nguồn giống bò. Tại vì thực tế một cái khó khăn ở cái quy mô chăn nuôi của chúng em hiện nay ấy là trước đây thì tỉnh Hà Nam có nhập cái bò Úc về để hỗ trợ cái nguồn giống đầu vào cho bà con ấy, nhưng mà một là cái nguồn giống đó thì chất lượng không cao, thứ hai là cái nuôi đáo trước khi 21 ngày trước khi nhập đàn ấy thì cũng chưa đảm bảo, cho nên là khi mà bò Úc về Việt Nam thì khó khăn lớn nhất là mà đàn bò hay gặp đấy là bệnh ký sinh trùng đường máu, là một cái bệnh mà người nông dân Việt Nam làm sao mà phải xử lý được cái bệnh đó để đàn bò nó sau một thời gian mà nó phù hợp với cái điều kiện khí hậu thời tiết ở Việt Nam ấy thì nó mới tồn tại được. Và đặc biệt là hiện tại thì ở trang trại nhà em có 2 con bò Úc như thế. Bọn em nuôi từ năm 2015 6 con nhưng chỉ còn 2 con, thì đối với 2 con bò Úc như vậy thì cái chất lượng sữa cực kỳ tốt, sản lượng cao, và cái sức khỏe của 2 con bò này trải qua gần 5 năm, nhưng mà em thấy là qua những cái đợt dịch bệnh chung ấy về của gia súc tại Việt Nam ấy thì hai con bò Úc này gần như là không có ảnh hưởng gì về bệnh tật cả. Thế vậy là cái nguồn bò ở đây rất là quan trọng. Đấy, và hiện tại thì trại của em chỉ có 2 con bò Úc đó thôi, và đã khai thác đến năm thứ 5 rồi. Đó. Thế còn em cũng quan tâm là ở đây là cũng nhờ thầy với cả các cô là kết nối, có thể là buổi học vào tháng 2 tới thì kết nối được cho chúng em một cái nguồn giống ạ. Còn nãy anh Vũ mà có quan tâm đến mô hình chăn nuôi bò sữa thì anh em mình có thể kết nối và trao đổi chia sẻ thông tin với nhau. Em cũng hy vọng là để mà nhập ở một cái quy mô nhỏ như bọn em ấy thì là sẽ khó, mà cái phải liên kết với cả các hộ chăn nuôi cũng như các mô hình chăn nuôi bò sữa khác để mình gom được đủ số lượng ấy thì mình mới có thể nhập được cái nguồn giống từ Úc về đó. Dạ, cái đó nhất trí chị. Nếu như có mình xin kết nối thông tin, mình có thể tham quan chia sẻ. Anh Vũ đang ở đâu ạ? Mình đang ở Sài Gòn vậy. Vâng, hiện tại anh có đang chăn nuôi bò sữa không anh? Mình là đang dự án vậy thôi chứ chưa đang triển. Thế ạ? Dạ. Vâng, thì em cũng hy vọng là anh em mình được kết nối với nhau ạ. Dạ. Có thể bữa mình ra Hà Nam thì liên lạc tham quan cái trại chị trước. Em thì hiện tại em đang set up cái trang trại bò sữa hữu cơ ở Hòa Bình ạ. Cái nơi em đang ngồi đây chính là Hòa Bình. Thế còn cái trang trại bò sữa ở Hà Nam thì em đang nuôi theo phương pháp là bò không sử dụng cám công nghiệp thôi. Còn các tiêu chí hữu cơ thì em chưa đáp ứng được ạ. Dạ. Vâng, lát nữa anh nhắn lên nhóm chat cho em xin số của anh được không? Dạ được. Dạ vâng. Em xin chia sẻ thêm là một trong những cái mà vấn đề mà chúng em gặp phải khi mà triển khai đấy, đó là về cái diện tích và quy mô ở Việt Nam ấy. Ví dụ như đối với tiêu chuẩn hữu cơ châu Âu thì đòi hỏi là 2 con bò thì phải có 1 hectare diện tích đất trồng thức ăn.
ngoài diện tích chuồng trại và khu vui chơi. Thế thì đây là một cái khó khăn mà đối với các cái mô hình hộ chăn nuôi nhỏ như bọn em là khó đáp ứng được. Ví dụ như đối với quy mô 20 con bò sữa thì nó phải có 10 hectare để trồng thức ăn ạ. Ít nhất diện tích tối thiểu là 10 hectare. Đó. Thế nên là cái yêu cầu về diện tích tối thiểu cũng là một cái khó khăn mà đòi hỏi là cái người nông dân quy mô nhỏ như bọn em là phải cố gắng làm sao mà đáp ứng được, và rất khó để có thể chăn nuôi trên quy mô lớn, bởi vì thực ra thì nếu như mà chăn nuôi phát triển trên quy mô lớn ấy, tăng đàn được ấy thì cái giá cả sản phẩm mới nó mới có lần là giá thành nó mới hạ thấp được và giúp cho nhiều người tiếp cận được với cái dòng sản phẩm sữa này ạ. Hello, chị Thịnh, cho em hỏi là chị hiện tại là cô Darlene á, cô có rất là nhiều kiến thức về marketing á, hoặc là xuất khẩu á, chị Thịnh có mong muốn hỏi thêm những cái phần đó không? Về marketing thì mình muốn hỏi là hiện tại thì như trang trại của mình thì chỉ có một cái cách marketing là làm sao mà mình công khai minh bạch được cái quy trình mình đang làm, cái cách mình đang làm ở trang trại hàng ngày hàng giờ thôi, và trên các cái phương tiện thông tin trên Facebook, fanpage hay là website. Vậy thì để mà marketing được cái sản phẩm hữu cơ này thì đến với người tiêu dùng ấy thì là cô giáo có thể gợi ý xem là có những cái cách nào hiệu quả mà truyền thông được đúng cái giá trị của sản phẩm cũng như là của phương pháp chăn nuôi đến với người tiêu dùng, để người tiêu dùng có thể tin tưởng và chấp nhận trả cái giá xứng đáng cho người nông dân ạ. Dạ rồi, cảm ơn chị Thịnh. Hi Darlene, I think she has a long story, and she actually received like 2 Australian dairy cows from like a Vietnamese project, and now after 5 years, and they still, they still produce milk, and yeah, she said that like she met like the problem in parasite in blood. I think that is more a technical issue, and she hopes to to listen to Miss Wendy in the next lecture. And her question is in terms of, I think, marketing, and I think the way to communicate with the consumers about the the whole process, from production, from the farm to the production and to packaging and on other following activities. Yeah, so from your really long experience in digital marketing, and how the what can you give her advices? So she is producing milk products? Yeah, milk. I think milk, yeah. So my advice would be to continue to participate in this type of training, and I think engage with peers. And sometimes the information that you're not looking for is not necessarily on the internet, it's by talking to people who've done it before you. So when I'm looking to enter a new market, for example, South America, Mexico, we looked to export there recently, or before COVID, I actually reached out to some of my peers in the industry that were already exporting into Mexico and asked me to introduce them to their customers. So I don't think you always have to do it yourself. You can lean on your professional networks to help you and make it easier to get where you want to go, whether that's in export or whether that's developing a branded product in Vietnam. Yeah. So in addition to market access, can you show her how can a smallholder farms can I think it's more about advertise
her product is, and now especially here is milk, to maybe to the consumers about like the activities in the farm. Yeah, I think it's important that if her product is different to other people's product, then it's important that she highlights the difference, and there will be consumers that are interested to purchase her product because it is different. So it's important to differentiate your product from others in the market, I guess. Yeah. And now she using, you know, Facebook and her own website to do that. So do you share any social platforms that she can use to advertise her product? Yeah, so we use Instagram and Facebook to speak to consumers, and we use LinkedIn and Twitter to speak to our peers and to government representatives. So a lot of journalists are on Twitter in Australia, but consumers are not necessarily on Twitter. So it's important that you have a presence across a range of platforms. And it's also very important that you have a presence on Google and Bing. I'm not sure the primary search engine in Vietnam, but we understand that digital marketing is not just about social media, it's about ranking well on search engine optimization. So it's making sure that you rank very well on Google and Bing and other platforms, and that means that you need to feed content into those platforms as well. So selling a product is not just about having a consumer buy it, it's about having a network of peers and government representatives that know what you're doing and are helping you to build your business. And to do that, I think you need to be on LinkedIn and possibly Twitter if that's prominent in Vietnam. Yeah, I think LinkedIn. I think it's now developing in Vietnam, but yeah, I hope so. It will more develop in the future. Dạ, chị Thịnh, thì cái câu trả lời của cô Darlene là đối với cái việc mà chẳng hạn như chị bán cái sữa ở trang trại của mình á, thì để mình truyền thông á, thì mình sẽ nói về cái sự khác biệt của cái sản phẩm của chị với những cái sản phẩm trên thị trường. Chẳng hạn như sữa một đồng thì nó khác sữa Ba Vì, nó khác sữa Vinamilk, nó khác sữa TH ở chỗ nào. Thì mình sẽ sử dụng những cái kênh, chẳng hạn như là chị có sử dụng cái kênh Facebook cũng như cái website của chị rồi. Thì giống như chị cũng có xác định là cái khách hàng của chị ở những cái kênh đó, thì cô Darlene cũng có nói thêm, chẳng hạn như ngoài cái khách hàng thì mình cũng có thể là mình tạo ra, mình tiếp cận những cái kênh mà ở đó thầy chỉ có thể tìm được những cái đối tác hoặc là những cái người mà làm chung ngành với chị á, người ta gọi là cùng cái ngành hàng á, để mình có thể là mình hiểu được cái ngành hàng của mình nó như thế nào, nó phát triển ra sao. Ví dụ như ngành hàng sữa thì mình có thể mình tìm những cái trang, chẳng hạn như nãy cô Darlene có nói một cái trang gọi là LinkedIn. Thì cái trang này hiện tại em không có biết là nó có phổ biến ở Việt Nam hay không, nhưng mà ở nước ngoài thì hiện tại cái trang này nó rất là phổ biến, kết nối những cái công ty á, có thể nó cùng ngành hàng với nhau á, thì từ đó người ta có thể chia sẻ những cái thông tin nó dễ dàng hơn so với Facebook. Bên cạnh đó thì chị Thịnh cũng làm cái cách nào mà để truyền thông được cho bên cơ quan nhà nước để mà người ta hỗ trợ mình trong tương lai. Bên cạnh đó cô Darlene cũng có nói một cái nữa là về cái sử dụng Google. Ở đây chẳng hạn như là chị Thịnh, nếu mà gia đình có những người nào mà rành về kỹ thuật thì mình có thể là mình nhờ người ta giúp cho cái, chẳng hạn đánh vào cái chữ một đồng thì nó có thể là nó xuất hiện cái trang web của chị ngay, hoặc là đánh chữ sữa bò đi thì nó sẽ xuất hiện ngay, nó sẽ xuất hiện trước khi những cái trang web khác của Vinamilk hoặc là TH Trumilk. Thì cái đó nó thuộc về cái phần kỹ thuật. Thì chị Thịnh có thể nghiên cứu thêm, hoặc là có thể mình thuê mướn những cái công ty mà nó làm những cái kỹ thuật này. Dạ. Chị Thịnh không biết có thêm câu hỏi nào không chị Thịnh? Vâng, em xin hỏi một câu hỏi nữa. Dạ. Thứ nhất là về cái xây dựng cơ cấu giá. Vậy thì cô giáo có cái gợi ý nào về cái cách cái cơ sở cũng như nền tảng mà mình xây dựng cái cơ cấu giá sao cho nó phù hợp không ạ?
có cơ cấu giá dành cho sản phẩm không chị Thành? Vâng. Và cái cơ cấu giá và cũng như là cái thường khách hàng rất hay hỏi em là về cái chế độ chính sách của nhà phân phối ấy. Ngoài cái việc là mình đưa ra thông báo về cái giá mình giao sỉ và cái giá bán lẻ, thì thường thì bên em chiết khấu trực tiếp vào giá thành. Nhưng bên cạnh đó thì khách hàng cũng quan tâm đến việc là có những cái chính sách để mà mình ví dụ như là họ mở những đợt marketing hoặc là những đợt giới thiệu sản phẩm, hoặc là dựa vào cái doanh thu doanh số để chiết khấu thêm cho họ ạ. Em xin hết ạ. Dạ, cảm ơn chị Thịnh. I think that is really, I think this question, I think it really fits your expertise. It's about pricing strategy, and how can, I think it's more about secret of each company, but can you share, something like to how make sure that like the price of the product, it can, get the high, I think high revenue, and but at the same time, to give to the distributors or delivers, an appropriate amount of money, Yeah. So your question is specifically about how to price the product? Yes, like the advice, because she does that, but maybe it's not really effective to get enough revenue. I think so. And so what are the factors we need to rely on to do like the pricing? And so yeah. Well, I guess we would reverse engineer it a little bit. So let's say we wanted to compete with some product that was already in the market, like conventional beef. We would go and have a look at what it's priced in retail, understand the retail margins, and then see what price we could extract from the supply chain. Pricing depends on your cost to produce, I guess. So if you're a low cost operator, then you can price product cheaper into the market. So I guess it's difficult to provide advice without understanding the unique circumstances of each of our classmates. Yeah, okay, thank you, Darlene. Chào chị Thịnh, thì về cái câu hỏi về cái cách mà mình làm cái giá cho sản phẩm đó, thì cô Darlene cũng có đưa ra một cái vài cái gọi là cái khuyên để mà mình có thể mình chọn cho nó phù hợp hơn. Còn về cái cách như thế nào thì có thể là nó có nhiều yếu tố, chẳng hạn như một là về chẳng hạn như về cái sản phẩm trên thị trường, chẳng hạn như là thứ nhất là chị phải xem coi những cái sản phẩm chẳng hạn đối với sữa đi, thì chị phải xem thôi những cái sản phẩm sữa trên thị trường hiện tại là nó bán giá như thế nào, có những công ty nó bán giá như thế nào, hoặc là những cái sữa mà sữa thường nó bán giá như thế nào, và sữa hữu cơ nó bán giá như thế nào. Bên cạnh đó thì chị cũng xem về cái thường là ở trong cái ngành hàng sữa thì nó sẽ có những cái thông tin về cái gọi là cái lợi nhuận, tức là một cái tỷ suất lợi nhuận của nó như thế nào, để mình có thể mình dựa vào đó để mà mình lựa chọn, chẳng hạn như là từ cái giá thành của mình, rồi mình cộng thêm cái tỷ suất lợi nhuận của mình nữa, hoặc có thể nó cao chút xíu để mình có thể là cái sản phẩm của mình nó có thể đem lại cái doanh thu nó tốt hơn. Còn về cái chính sách giá thì em nghĩ là cái này nó cũng tùy thuộc vào mỗi doanh nghiệp, chẳng hạn như chị bán sỉ hoặc là bán lẻ như thế nào, cái chiết khấu ra sao thì nó cũng tùy vào cái giá thành. Thì cái giá thành của mình, và từ cái giá thành giống như em có nói khi nãy là mình cũng dựa vào cái tỷ suất lợi nhuận của những cái doanh nghiệp trong cùng ngành hàng của mình. Chẳng hạn như mình xem của Vinamilk, cái tỷ suất lợi nhuận của nó là bao nhiêu, hoặc TH2 Milk thì có thể người ta sẽ nó cao hơn của mình, nhưng mà mình có thể là mình sẽ chọn cái tỷ suất nó thấp hơn để mình có thể mình cạnh tranh được lại với cái doanh nghiệp đó, hoặc là có thể là mình cạnh tranh với những cái doanh nghiệp mà cũng ở địa phương mình, hoặc là họ cũng làm nhỏ, quy mô nhỏ như mình thôi. Dạ, thì em nghĩ là nó cũng
nó cũng nó sẽ tùy thuộc vào nhiều cái điều kiện. Cảm ơn em, cảm ơn những phần trả lời của cô giáo cũng như là sự dẫn dắt của ban tổ chức ạ. Dạ cảm ơn chị Thịnh. Hi Darlene, so I think the time is up, and yeah, we would like to thank for your, interesting and detailed and wonderful presentation today with a lot of information from Australia and all over the world about organic beef industry in Australia. And we learn a lot. And I think as a developing country, I think Vietnam can learn a lot, and we can do it better by step on the shoulder of giants. And I hope so. I really hope so. Yeah, thank you. Thank you. It's been a pleasure an honour to join so many of you. And as I said, this is the largest audience I've ever spoken to. So I'm very humbled that there were so many people that were interested in the OBE Organic story. Thank you. Yes, thank you, Darling and participants. And I hope one day the Vietnamese team will visit your Outback, to see how organic OBE organic beef or cattle is produced, and learn about your process and your excellent business. Yes, and then thank you so much. And Mekong Organic would like to thank your contributions on behalf of OBE Organic and on behalf of the Australian community to link Australian organic industry and Vietnam organic industry to this training initiative. I wish to thank DFAT who fund this project to make the ties stronger between two countries. Thank you so much, and much appreciate. Thank you. Ok, xin cảm ơn tất cả các bạn học viên. Cảm ơn cô Darlene. Thank you, Alan, for your connection with OBE Organic, in particular your connection to Darlene to make this event happen. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành cái buổi tham gia hiểu thêm về cái ngành sản xuất bò hữu cơ, không đơn thuần là kỹ thuật về làm sao để nuôi con bò hữu cơ để đạt tiêu chuẩn hữu cơ, nhưng mà câu chuyện hôm nay thì chúng ta học được rất nhiều từ việc phát triển một cái chuỗi cung ứng thịt bò hữu cơ của Úc khắp toàn cầu với một cái doanh nghiệp có 10 nhân viên mà áp dụng kỹ nghệ số, như là gọi là thời kỳ bên mình gọi là công nghiệp 4.0, ứng dụng những cái digital platform, những cái social media, những phương tiện truyền thông để truyền thông marketing, gọi là marketing communication, những cái sản phẩm nông nghiệp qua câu chuyện là thịt bò organic. Thì chúng ta thấy là mỗi một quốc gia, mỗi một cái nền văn hóa thì cái cách truyền thông đến người tiêu dùng rất là khác nhau. Rồi việc sử dụng logo, sử dụng tagline, sử dụng những cái hình ảnh chỉ dẫn địa lý, ví dụ như cũng rất là quan trọng. Có thể không phải là cái ảnh là mình thích thì cái ảnh đó người ta thích, hoặc là không phải là cái vị trí làm chỉ dẫn. Ví dụ như mình dùng những thương hiệu như Delta hay là biển gì vân vân cũng chưa chắc là bên người tiêu dùng họ biết, họ thích. Ví dụ như câu chuyện là ở bên Úc dùng cái Outback, là cái từ Outback thì nói người Úc thì ai cũng biết, ở đây rất là nổi tiếng. Nếu dùng từ Outback thì rất là nổi tiếng, cũng như mình nói Mekong Delta rất là nổi tiếng.
nhưng chưa chắc là cái người tiêu dùng biết về cái chữ Mekong Delta, hoặc là cái Outback đó người tiêu dùng không biết, cho nên đó là một cái thông điệp truyền thông. Tôi cũng học rất nhiều qua cái bài giảng hôm nay, đặc biệt là trong lĩnh vực truyền thông, marketing và ứng dụng gọi là kỹ nghệ số cũng như công nghiệp 4.0 trong cái truy xuất nguồn gốc, truy xuất sản phẩm bò từ trồng cho tới bàn ăn. Đó là một cái bài rất là thú vị. Xin cảm ơn. Hẹn các bạn vào ngày 14. Thì ngày 14 tới chúng ta sẽ nghe cái bài giảng của một chuyên gia về chuyên hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ để xây dựng các nền tảng gọi là các cái tiêu chuẩn, ví dụ như tiêu chuẩn ISO hay là những cái tiêu chuẩn để doanh nghiệp đạt những cái tiêu chuẩn khi mà làm ăn với quốc tế xuất khẩu, thì những cái tiêu chuẩn nó rất là quan trọng. Thì ông Michael John sẽ chia sẻ chúng ta ngày 14. Thank you everyone, and thank you Darlene again, and sleep well. I hope in Outback this season is not too hot. You are in Brisbane now, or you are in Brisbane? In Brisbane. Okay. Yes. Thank Excellent. you, everyone. Yeah. Bye. Yeah. Yeah. Cheers. Yes, thank you. Good night. Yes. Yes. Good night. Yeah.